Trong buổi sáng ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đến với chuyên đề của Phó giáo sư tiến sĩ Eric Krakauer, Giám đốc chương trình quốc tế Trung tâm chăm sóc giảm nhẹ và giảng viên khoa Y tế toàn cầu và Y khoa xã hội Đại học Y Harvard. Thầy cũng hiện là giảng viên thỉnh giảng của trường Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh. Và để hỗ trợ thầy về dịch thuật trong buổi sáng ngày hôm nay, tôi xin trân trọng được giới thiệu Thạc sĩ bác sĩ Lê Đại Dương, giảng viên khoa lão chăm sóc giảm nhẹ của bệnh viện của Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh. Bác sĩ Dương cũng là thành viên của Hội Y học chăm sóc giảm nhẹ Việt Nam. Vâng, xin được trân trọng kính mời Phó giáo sư tiến sĩ Eric Krakauer và Thạc sĩ Lê Đại Dương. Dạ, xin chào các thầy cô và các anh chị. Rất cảm ơn, mình rất biết ơn vì hôm nay ban tổ chức và trường Đại học Sư phạm Hà Nội đã có cơ hội cho mình và thầy được chia sẻ ngày hôm nay. Thì tình hình ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì các anh chị nhân y tế và tất cả mọi người cũng đang, mặc dù cũng rất vất vả nhưng cũng đang rất là cố gắng để mà hỗ trợ tất cả mọi người. Cảm ơn tình cảm của các anh chị. Trong suốt khóa tập huấn như thế này thì tất cả các anh chị tham gia đều mong muốn gửi đến các bác sĩ ở tuyến đầu lời chúc sức khỏe và bình an, và mong rằng là chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua được đại dịch này. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đến buổi sáng ngày hôm nay thì chúng ta sẽ được lắng nghe hai chuyên đề. Đó là chuyên đề về trao đổi về tình trạng nghiêm trọng của bệnh do giáo sư Eric Krakauer trình bày, từ thời gian từ 7 giờ 30 đến 9 giờ sáng giờ Việt Nam, và chuyên đề chăm sóc giảm nhẹ và chăm sóc cuối đời của Thạc sĩ bác sĩ Lê Đại Dương từ 9 giờ đến 11 giờ Việt Nam. Vâng, với thầy Eric thì thầy có một sự gắn bó rất là lâu năm với Việt Nam chúng ta. Thầy sử dụng lưu loát tiếng Đức, tiếng Pháp và sử dụng cơ bản tiếng Việt cơ bản. Và vì vậy mà có lẽ là thầy cũng sẽ nói thêm tiếng Việt với các anh chị em của lớp chúng ta. Vâng, xin mời bác sĩ Lê Đại Dương ạ. Bác sĩ có thể giới thiệu đôi nét về công việc, về sự hợp tác của thầy Eric cùng với Hội Y học chăm sóc giảm nhẹ Việt Nam cũng như là với Đại học Y Dược thành phố Hồ Chí Minh được không ạ? Dạ, cảm ơn tiến sĩ Hương. Thì thầy Eric Krakauer là một người bạn lớn của mình nghĩ là với lại nước Việt Nam của mình. Thì thầy đã làm việc ở Việt Nam từ rất là lâu rồi, từ những năm 2000. Thì từ những năm 2000 thầy đã sang Việt Nam và hỗ trợ Việt Nam. Thì cái công việc đầu tiên của thầy đó chính là thầy hỗ trợ cái công tác cho nó rộng. Công tác điều trị và chăm sóc bệnh nhân HIV/AIDS. Thì thầy là một trong những cái người đầu tiên hỗ trợ cùng với các chuyên gia khác của quỹ PEPFAR đã hỗ trợ để mà đào tạo cho các bác sĩ và các nhân viên y tế khác cái cách mình sử dụng những thuốc kháng ARV và chăm sóc bệnh nhân HIV/AIDS. Rồi sau đó thì sau cái hỗ trợ đó thì thầy mới bắt đầu từ năm 2007 thì thầy mới bắt đầu hỗ trợ thêm về việc mà chăm sóc giảm nhẹ. Thì cái đối tượng đầu tiên mà chăm sóc giảm nhẹ hướng tới trong cái thời điểm đó đó chính là bệnh nhân HIV/AIDS và bệnh nhân ung thư. Và từ năm 2007 tới hiện tại thì thầy đã liên tục hỗ trợ rất là nhiều quốc gia trên thế giới, nhưng mà thầy có một cái tình cảm đặc biệt với nước Việt Nam, cho nên là thầy rất là thường xuyên trở lại Việt Nam. Cứ một năm nào thầy cũng sang hỗ trợ, và thầy đi từ Bắc tới Nam. Thầy làm việc rất là nhiều ở Hà Nội và thầy cũng làm việc khá nhiều với Bộ Y tế, và thầy đã và cái hướng dẫn điều trị chăm sóc giảm nhẹ đầu tiên ở Việt Nam thì thầy cũng cố vấn về kỹ thuật cho cái hướng dẫn điều trị quốc gia này. Thì lát nữa trong bài giảng thì thầy sẽ nói sẽ giới thiệu cái hướng dẫn điều trị đó cho mình có thể biết thêm thông tin. Và sau này thì thầy hỗ trợ thêm về cái việc tức là trong cái việc mà phát triển chăm sóc giảm nhẹ thì nó sẽ có nhiều mảng. Ngoài cái chuyện mà mình
hỗ trợ về những cái kiến thức điều trị, mình còn phải có cái mảng rất là lớn về giáo dục. Thì thầy mới hỗ trợ thêm những cái trường đại học y dược khác trên cả nước để mà giảng dạy về các hoạt động chăm sóc giảm nhẹ, bên cạnh cái việc mà giảng dạy cho những cái đối tượng là nhân viên y tế ở trong bệnh viện. Thì thầy mới sau này thì thầy mới hỗ trợ thêm với Đại học Dược Hồ Chí Minh xây dựng nên một bộ môn về chăm sóc giảm nhẹ. Thì mình làm ở bộ môn chăm sóc giảm nhẹ khoa y Đại học Dược Hồ Chí Minh. Thì thầy Eric, phó giáo sư Eric là trưởng bộ môn danh dự. Thì thầy hỗ trợ để mà hỗ trợ cái phát triển của bộ môn, những cái đường hướng phát triển. Và tiến sĩ Thân Ngọc Thể là phó chủ nhiệm bộ môn cùng với tiến sĩ Đặng Huy Quốc Thịnh. Thì ngoài ra thì để mà hỗ trợ thêm về hoạt động hành nghề, thì lúc đó thì các thầy cô lớn ở Việt Nam, những cái chuyên gia về chăm sóc giảm nhẹ mới xây dựng vận động để mà thành lập nên Hội Y học chăm sóc nhẹ Việt Nam, là một cái hội chuyên ngành để giúp phát triển cái ngành nghề chăm sóc nhẹ ở Việt Nam. Thầy cũng là một người bạn của hội từ lúc mà mình thành lập tới giờ. Rất là cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ Lê Đại Dương. Thầy Eric là tiến sĩ triết học, là phó giáo sư y khoa tại Đại học Y Harvard, và hiện tại thì thầy cũng đang đảm nhiệm nhiều những cái công việc như thầy là bác sĩ điều trị tham vấn chăm sóc giảm nhẹ tại Bệnh viện Đa khoa Massachusetts, trường Đại học Y Harvard. Thầy cũng là giảng viên chính của Trung tâm chăm sóc giảm nhẹ của trường Đại học Y Harvard, là giám đốc các chương trình quốc tế Trung tâm chăm sóc giảm nhẹ Đại học Recursion, Trung tâm chăm sóc ung thư toàn diện, Trung tâm hợp tác WHO. Thầy cũng là thành viên quản trị chương trình đào tạo chuyên viên chính sách quốc tế về đau, thành viên ban điều hành Tổ chức Thế giới về chăm sóc giảm nhẹ và chăm sóc cuối đời, thành viên Hội đồng tư vấn kỹ thuật chính sách công bình toàn cầu Harvard, Hội đồng Lancet về tiếp cận giảm đau và chăm sóc giảm nhẹ toàn cầu. Và thầy cũng là chuyên viên tư vấn chăm sóc giảm nhẹ của Tổ chức Y tế Thế giới. Good morning from Vietnam, Professor Eric. Xin chào. Vâng, xin chào thầy. So it's my pleasure to be with you, and thank you, Ms. Mai Hương, and to the University of Education in Hanoi for inviting me. Thầy xin kính chào các anh chị. Thì đây là một cái vinh hạnh đối với thầy. Thầy đã được lời mời từ cô Nguyễn Thị Mai Hương và từ Đại học Sư phạm Hà Nội để thầy có cơ hội có thể chia sẻ được với các anh chị ngày hôm nay. So I wish I could be there in person. I've been hoping to travel to Vietnam to help assist in any way I can with the COVID epidemic, but I haven't been able to get permission, so I'm doing whatever I can from here in Boston. Thầy rất là mong muốn được có mặt ở Việt Nam để mà có thể hỗ trợ phần nào cái công tác chống dịch ở Việt Nam, nhưng mà hiện tại thì vẫn chưa được. Cho nên là thầy mặc dù ở xa nhưng thầy rất là mong muốn hỗ trợ cho đất nước Việt Nam của mình. So I want to thank also social worker Chung Xuân Quân for helping to organize, and Dr. Tu An, and also Dr. Young for helping with the translation. Thầy xin cảm ơn cô Trương Nguyễn Xuân Quỳnh là người đã có lời mời thầy để mà thầy chia sẻ ngày hôm nay. Thầy xin cảm ơn trường Đại học Sư phạm Hà Nội, và cũng như là cảm ơn bác sĩ Dương vì đã phiên dịch cho thầy ngày hôm nay. I was asked to talk about serious illness conversation, and this is kind of a new concept. It's a new name for something that we've been doing in palliative care for a long time. Thì ngày hôm nay thì cái chủ đề đầu tiên thầy chia sẻ sẽ là thảo luận về tình trạng bệnh nặng. Thì đây là một cái kỹ thuật mà theo thầy thì đây là một cái kỹ thuật mà tất cả những cái người làm chăm sóc giảm nhẹ như thầy đã làm trong một thời gian rất là dài rồi.
Nhưng mà dạo gần đây thì người ta mới sắp xếp lại nó theo một cái phong cách mới, thì nó có tên gọi là thảo luận về các trường hợp bệnh lý nặng. And serious illness conversation is a way to for clinicians to get to know the patient and the family better and to understand their values and what's important to them. Thì cái cuộc trò chuyện về những cái bệnh lý nặng đó là một cái cách để hỗ trợ những cái người làm lâm sàng, những cái người tham gia chăm sóc bệnh nhân, mình có một cái cách để mà mình thấu hiểu nhiều hơn về bệnh nhân của mình cũng như gia đình của họ. Mình biết được là những cái giá trị nào họ trân trọng trong cuộc sống và cái điều gì là cái điều quan trọng nhất đối với cái cuộc đời của cái bệnh nhân của mình. And it also provides an opportunity to correct any misunderstandings the patient might have or the family might have about the illness. Thì đây cũng là một cái cơ hội để mà cái người nhân viên chăm sóc sức khỏe có thể biết được là hiện tại thì cái bệnh nhân của mình và gia đình của họ hiểu biết gì về bệnh của họ, họ có một cái hiểu biết nào sai lầm về bệnh hay không, và từ đó mình có cái cơ hội để mình hỗ trợ họ để họ có một cái nhận thức, một cái hiểu biết đúng về cái tình trạng bệnh hiện tại của họ. And all of this, the serious illness conversation, is not well, it is an end in itself. It's a goal, it's something important to do in itself so that there's a better understanding of the patient's values and of the clinical situation. But it also is the background or the first step for an agreement about the goals of care. The goals of care are very important to determine, and they should be based on a serious illness conversation. Thì những cái cuộc thảo luận về bệnh lý nặng này, thì ngoài cái việc mà giúp cho cái người nhân viên chăm sóc sức khỏe hiểu được những cái giá trị nào, hiểu biết thêm về bệnh nhân và gia đình của họ, và ngược lại là giúp cho gia đình hiểu rõ hơn về tình trạng bệnh. Nhưng mà tất cả những cái việc mình làm trong cái cuộc thảo luận này nó tạo ra một cái bối cảnh để mà mình có thể đạt được một cái mục đích cao hơn, đó chính là mình xác định được cái mục tiêu chăm sóc. Thì bởi vì cái mục tiêu chăm sóc này nó sẽ định hướng tất cả những cái chăm sóc của bệnh nhân về sau. Do đó thì cái cuộc thảo luận về những cái bệnh lý nặng nó sẽ là một cái cơ sở, tạo cái nền tảng để mình có thể thảo luận cái vấn đề sâu hơn, đó chính là cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân là gì. So in the next hour or so, I'd like to talk really about two topics. One is the serious illness conversation, and the second is identification of a patient's goals of care. Do đó thì trong khoảng thời gian tới, trong vòng một tiếng hơn tới, thì thầy sẽ trao đổi về hai cái vấn đề chính. Thứ nhất là cái cách nào mình có thể một cái cuộc thảo luận về một bệnh lý nặng, và cái phần thứ hai cũng không kém quan trọng, đó chính là cái cách nào mà mình sẽ xác định được cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân là gì. Now, I know that doctors tend to be very busy and sometimes find it hard to find time to sit down and have a conversation with patient or family that might last longer than 5 or 10 minutes. And so this is a role, these are tasks that could be performed by social workers and psychologists. And in fact, they're crucial tasks, and it's a standard part of the work of social workers in palliative care in the US. Thì thầy biết là những cái việc mà mình đối với những bác sĩ thì bác sĩ có khá là nhiều cái công việc. Do đó cái việc mà tìm ra một cái khoảng thời gian để mà ngồi kế bên bệnh nhân để thảo luận về những cái bệnh nặng và tìm ra mục tiêu chăm sóc, mà một cái cuộc hội thoại mà kéo dài hơn 5 đến 10 phút thì sẽ khá là khó khăn. Nhưng mà những cái thành viên khác khi mà ở trong cái đội nhóm chăm sóc bệnh nhân thì vẫn có thể làm những cái công việc này. Tức là một cái người nhân viên công tác xã hội
thực hành về chăm sóc giảm nhẹ hoặc là một cái chuyên viên tâm lý, đây vẫn là cái vai trò của các anh chị trong cái việc mình ngồi mình thảo luận với bệnh nhân, mình xác định được là cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân là gì. Và đây là một cái việc mà mình thảo luận để xác định được cái mục tiêu chăm sóc, đó là một cái thực hành chuẩn của các anh chị làm về công tác xã hội trong mảng chăm sóc giảm nhẹ ở Hoa Kỳ. And lastly, before starting, I'd just like to apologize that I did not send the slides soon enough to allow for their translation. That's my fault, and I'm sorry about that. It's been very busy here, so I apologize. Thầy cũng xin lỗi về việc là do thầy chuẩn bị slide, cái thời gian cũng khá là gấp rút, và tuần rồi thì thầy có rất là nhiều công việc để làm, do đó là cái bài giảng của thầy thì thầy gửi thời điểm nó hơi muộn, do đó vẫn chưa có được Việt hóa để các anh chị có thể theo dõi. Nhưng mà sau cái buổi này thì mình sẽ hỗ trợ thầy Việt hóa và gửi lại cho cô Hương và trường Đại học Sư phạm Hà Nội sớm nhất có thể. Okay, so let's look at this photograph from a few years ago, and assuming that that we're having a serious illness conversation here, can anyone tell me what is wrong with this picture? Why is this not? If this is a serious illness conversation, what are we doing wrong in this photograph, in this picture? Thì thầy thường mà muốn bắt đầu một cái bài giảng bằng cái hình ảnh, thì thầy mời mọi người nhìn cái hình ở trên bài giảng của thầy. Thì nếu như mà mình nghĩ là đây là một cái cuộc thảo luận về bệnh lý nặng, tình trạng và bệnh nặng, thì mình nghĩ là trong cái hình ảnh đó, cái cách mà mọi chuyện diễn ra có cái điểm gì nó không phù hợp, có điểm gì mình cần chỉnh sửa không? Mọi người có thể comment ở phần chat. Any ideas? There's some ideas. There's no privacy in the discussion. Very good. There's no privacy. There's I'm talking to one patient, and there's another patient who's sitting there listening, and there's a lot of people gathered around. So there's no privacy. Excellent. Very good. What else am I doing wrong here? Dạ, thì đây là một cái nhận định xuất sắc. Thì mình thấy rõ ràng là không có cái sự riêng tư. Thì khi mà thầy nói chuyện với bệnh nhân thì là có một bệnh nhân khác kế bên, có rất là nhiều cái nhân viên khác ở trong phòng, không có sự riêng tư với bệnh nhân. Mình còn cái ý nhận định được gì nữa mà. The doctor is standing higher than the patient. Excellent. Very good. I think I don't need to give this lecture. You already know how to do this very well. Dạ, thì thầy nói là cái nhận định các anh chị lúc nãy, có một anh chị nói là cái người bác sĩ và những cái người nhân viên y tế đứng cao hơn bệnh nhân. Mình thấy cái tầm mắt nó không có ngang với bệnh nhân. Thì thầy nói đây là một cái nhận định vô cùng chính xác. Có lẽ là mọi người đã biết hết rồi, thầy không cần phải dạy mọi người nữa. Okay. Somebody said nobody wear mask. Oh, okay. Well, this was before COVID. So yeah, that's true. You need to be wearing masks. Thì đây là cái thời điểm trước khi đại dịch Covid, cho nên là mình không có đeo khẩu trang. So there are a few comments. It looks like there is no emotional connection between doctor and patient. Good, good. Also very good. Many medical staff ask questions to the patient at the same time. Các anh chị trả lời là mình thấy là không có cái kết nối về mặt cảm xúc giữa các bác sĩ và bệnh nhân, và có quá nhiều cái nhân viên y tế hỏi câu hỏi bệnh nhân cùng một lúc. Đó là nhận định của các anh chị từ cái hình của thầy. That's very good. Excellent. I think all very good points. Dạ, thì thầy thấy là cái nhận định của anh chị vô cùng chính xác, những nhận định rất là xuất sắc. All right. So I guess I already mentioned the goals here. How to have at the end, we hope that participants will be able to describe the principles of medical decision making in the setting of serious illness, and particularly identifying goals of care, and will be able to have serious illness conversations. Thì mục tiêu của cái bài ngày hôm nay thì mình sẽ có hai mục tiêu. Thứ nhất là mình sẽ mô tả được những cái nguyên tắc để mà mình đưa ra quyết định y khoa
ở trong cái bối cảnh là một cái người mắc một bệnh nặng, và mình xác định được cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân là gì, và cái mục tiêu thứ hai là mình có thể có được một cái cuộc thảo luận về bệnh lý nặng với bệnh nhân. So in Western countries, like in Europe and the US, there's a lot of emphasis on patient autonomy, meaning on the patient's ability to decide things for themselves, free from controlling influences of others and free from personal limitations like delirium, dementia, or mental illness. Thì đầu tiên thầy xin nói về một cái khái niệm mà thầy nghĩ là được rất là quan trọng ở phương Tây, các nước phương Tây, đó chính là cái quyền tự chủ hay quyền tự quyết. Thì ở các nước phương Tây thì người ta rất là quan trọng cái giá trị là một cái người có thể tự đưa ra quyết định cho chính bản thân của họ. Thì quyền tự quyết mình định nghĩa là cái cách một người có thể tự đưa ra quyết định cho bản thân của họ, mà mình phải cần nhớ là cái người này phải không có bị kiểm soát bởi những cái người khác, và cái thứ hai nữa là cái người này phải không có những cái giới hạn của bản thân. Thì giới hạn của bản thân ở đây có nghĩa là người này hoàn toàn tỉnh táo, không có những cái tình trạng rối loạn nhận thức như là sản hoặc sa sút trí tuệ hoặc những cái bệnh lý tâm thần khác mà có thể ảnh hưởng đến cái khả năng đưa ra quyết định của người này. But to be able to have autonomy in decision making, this requires also that the patient or the decision maker have the respect, the opportunity, and the information necessary to make good decisions. Nhưng mà để đảm bảo được một cái người họ có thể thực hiện được đúng cái quyền tự quyết này, quyền tự chủ này, thì ngoài những cái điều kiện mà mình mô tả ở trên là không bị ai kiểm soát và cũng không có những cái giới hạn bản thân, thì cái người đó còn phải được tôn trọng cái quyết định của họ. Người đó còn phải được tạo một cái cơ hội, và quan trọng nhất là họ phải có đầy đủ cái thông tin chính xác để từ đó họ có thể tự đưa ra quyết định cho bản thân được. But in different places in the world, people make decisions in different ways, and local culture is different, and so the appropriate mode of decision making varies, and local culture also informs patients' values and preferences. Và một cái điểm mình cần lưu ý đó là ở những cái nền văn hóa khác nhau thì tùy cái nền văn hóa thì những cái người dân ở trong cái nền văn hóa đó họ sẽ có những cái cách thức đưa ra quyết định khác nhau, và do đó là khi mình áp dụng nguyên tắc này nó phù hợp vào cái văn hóa ở địa phương, và cái việc mà mình tìm hiểu cái văn hóa địa phương nó có thể giúp cho mình hiểu được cái cách thức mà cái người đó đưa ra quyết định, tại sao người đó lại chọn những cái giá trị này là những giá trị quan trọng ở trong cuộc đời của họ, và tại sao họ lại có những mong muốn như vậy, thì tất cả đều bị ảnh hưởng bởi cái văn hóa địa phương. But in cultures like in Vietnam, where decision making is often done by families or family members, the principle of autonomy still can apply if the patient defers the decision making to the family or to a specific family member. Và đặc biệt ở trong cái bối cảnh Việt Nam thì thầy có thể biết được đó chính là cái cách mình đưa ra quyết định, những quyết định y khoa, đó là cái hình thức là tất cả gia đình sẽ hỗ trợ bệnh nhân để đưa ra quyết định. Thì trong cái trường hợp mà ở một cái bối cảnh văn hóa như ở Việt Nam là gia đình có nhiều cái ảnh hưởng trong quyết định của bệnh nhân, thì cái việc mà mình tôn trọng cái quyền tự quyết của bệnh nhân thì mình vẫn đảm bảo được trong trường hợp mà nếu một cái bệnh nhân đó người ta nói là người ta muốn chuyển cái quyền quyết định y khoa này đến những cái người thân của họ, họ muốn chuyển cho người nào đó, họ muốn chuyển cho gia đình để đưa ra quyết định giùm, thì trong trường hợp đó thì cái quyền tự chủ của bệnh nhân vẫn được đảm bảo. Well, there we go. So now a few words about the goals of care. When there's a life-threatening illness, it's important to clarify what is the goal or the goals of care. And there can
sometimes be more than one, and they can also change with time and as the patient's condition changes. So it's important whenever it's not obvious, it's important to clarify what is the goal or the goals of care, and to clarify this again when there's a major change in the patient's condition. Thì trong cái bối cảnh mà một người ta mắc những cái bệnh lý mà có thể bị có thể là ảnh hưởng đến tính mạng của họ, thì cái việc xác định mục tiêu chăm sóc là cái việc rất là quan trọng. Và ở trong những cái tình huống mà người ta bị bệnh lý nặng á, thì có thể một mục tiêu chăm sóc nó có thể không có rõ ràng, và nó có một cái đặc điểm nữa là nó sẽ thay đổi theo thời gian. Do đó mà khi mà mình là những cái nhân viên chăm sóc sức khỏe mà mình chăm sóc cho một người có bệnh lý nặng, thì cái việc mình cần phải làm là mình cần xác định được cái người này có mục tiêu chăm sóc là gì, có một hay là nhiều hơn một những cái mục tiêu chăm sóc, và mình phải thường xuyên mình đánh giá lại coi những cái mục tiêu chăm sóc này có thay đổi hay không, đặc biệt là trong trường hợp mà cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân, cái bệnh lý nó thay đổi theo thời gian, thì cái mục tiêu chăm sóc của họ có thay đổi theo hay không, thì mình phải thường xuyên đánh giá lại. And the reason this is so important is because there are a lot of treatments that have serious side effects that can cause a lot of suffering. And not every patient might want to endure the side effects of the treatment. And also because sometimes patients with life-threatening illnesses have a quality of life that is unacceptable to them, meaning they don't want to live in that way, unable, for example, to walk, unable to eat, unable to speak. And so if there's an unacceptable quality of life, then providing life-sustaining treatments might not be consistent with the patient's goals. Bởi vì sao cái mục tiêu chăm sóc này có ý nghĩa rất là quan trọng trong cái việc chăm sóc bệnh nhân, đó là vì một số cái điều trị thì ngoài cái việc nó mang lại lợi ích, nó vẫn có khả năng là mang lại những cái tác dụng bất lợi, những cái tác dụng có hại, và có thể là bệnh nhân người ta không chấp nhận được những cái tác dụng có hại này. Thành ra là mình cần phải xác định mục tiêu chăm sóc để xét cái điều trị đó nó có phù hợp hay không. Và trong một số trường hợp khác thì đối với những cái bệnh nhân mà gặp những cái bệnh lý nặng, bị đe dọa đến tính mạng của họ, thì có thể là họ có những cái tình trạng, họ đang ở trong những cái tình trạng chất lượng cuộc sống họ không thể chấp nhận được. Ví dụ như là bị bệnh lý nặng mà họ không thể tự đi lại được, họ không thể tự ăn uống được, thì có thể là họ không chấp nhận cái chất lượng cuộc sống như vậy. Thì cái việc mà mình tiếp tục mình sử dụng những cái phương tiện can thiệp để mà mình duy trì cái sự sống bệnh nhân, thì nó lại đi ngược lại, nó làm xấu hơn những cái chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Do đó là mình cần phải hiểu được cái mục tiêu chăm sóc là gì, của bệnh nhân là gì, để mà mình xem cái điều trị đó có phù hợp hay không. I'd like to also invite Dr. Đại Dương to also add additional comments. Dr. Jung is also a very experienced palliative care doctor and is a very good at serious illness conversation. So please feel free to add to whatever I say as we go along. Okay. I'm going to make a small digression here, and because I think that this idea of goals of care might not make sense, might be hard to understand for many patients or family members. Thì thầy có muốn chia sẻ thêm một ý là cái khái niệm về cái mục tiêu chăm sóc này thì nó có thể là khá là khó hiểu đối với một số cái bệnh nhân và gia đình của mình khi mình đề cập tới cái khái niệm về mục tiêu chăm sóc. I think related to the concept of hiểu, of what we call filial piety in English, or hiểu in Vietnamese, there's an assumption by many family members that it's their obligation
to ask for all life-sustaining treatments, regardless of how sick the patient is, regardless of how disabled they are, and regardless of the likelihood that the patient will survive, because to do anything else, they worry would be contrary to their obligation, contrary to hiểu. Và một cái điểm mà thầy cần lưu ý đó chính là ở trong cái nền văn hóa của mình thì mình có một cái truyền thống rất là tốt đẹp là chữ hiếu. Thì một số gia đình thì khi mà mình hiểu về chữ hiếu á, thì họ hiểu cái chữ hiếu là mình sẽ cố gắng tìm mọi cách để làm sao mình kéo dài cái sự sống của người mình thương ra dài nhất có thể. Nhưng mà nhiều lúc mình quên là trong cái nỗ lực mà mình đề nghị tất cả mọi thứ, làm tất cả mọi thứ, tất cả các can thiệp y khoa để kéo dài cái sự sống của cái người mà mình thương đó, thì nó có thể làm cho cái người mà vốn đã bệnh nặng rồi, cái chất lượng cuộc sống của họ tệ hơn, hoặc là họ đang ở trong cái tình trạng rất là nhiều cái thương tật rồi, thì vô tình những cái mà mình nghĩ là mình làm tốt cho người thân bằng cách là kéo dài sự sống, thì nó vô tình nó gây ra nhiều cái đau khổ hơn cho cái người bệnh nhân, làm cho bệnh nhân trải qua nhiều cái sự khó chịu hơn. Thì thành ra là do mình nghĩ thành ra là mình chỉ có một con đường chọn là mình phải làm tất cả mọi thứ, đề nghị tất cả các phương tiện kéo dài sự sống bệnh nhân. Và khi mà mình nghĩ tới một cái hướng nào đó ngược lại thì mình lại suy nghĩ là nếu như làm vậy thì có vẻ mất hiếu quá, không có phù hợp với chữ hiếu. Thành ra mình không có, nó hạn chế mình chọn những cái con đường khác ngoài cái con đường mình làm tới cùng, cố gắng làm tất cả mọi thứ, can thiệp tới cùng. Life-sustaining treatments, invasive life-sustaining treatments like cardiopulmonary resuscitation, mechanical ventilation, hemodialysis. These invasive life-sustaining treatments can, in many cases, be more harmful than beneficial. They can cause a lot of harm and not provide any obvious benefit. Therefore, in my view, it's important to reinterpret filial piety or hiểu in the technological age, when some treatments can be more harmful than beneficial. And in my view, I think it's consistent with hiểu to protect patients from treatments that would be harmful and not provide any benefit. Thì những cái can thiệp y khoa với mục đích là kéo dài cái sự sống của một bệnh nhân mà nó có tính chất xâm lấn, ví dụ như là mình đặt nội khí quản, đặt ống thở cho người bệnh thở máy, hoặc là mình chạy thận liên tục cho người bệnh, hoặc là gần đây nhất là mình có một cái phương tiện là mình nghe rất là nhiều là ECMO chẳng hạn. Thì không phải tất cả các bệnh nhân đều hưởng lợi từ những cái can thiệp có tính chất xâm lấn này, mà đối với một số trường hợp bệnh nhân thì khi mà mình tiến hành những cái phương tiện này, có thể là mình sẽ không thể cứu họ được, không thể cứu giữ cái mạng sống của họ được, mà vô tình mình sẽ gây ra nhiều cái đau khổ, những cái khổ sở hơn cho bệnh nhân trong cái quá trình mình tiến hành những cái phương pháp này, những cái phương pháp là hồi sinh tim phổi, xoa bóp tim ngoài lồng ngực chẳng hạn cho bệnh nhân. Do đó là trong một cái thời đại khoa học kỹ thuật mới như hiện tại, thì thầy, theo ý kiến của thầy, thì thầy nghĩ là cái khái niệm về chữ hiếu mình cần hiểu nó theo một cái hướng là khi mà mình có hiếu với cái người thân của mình, là mình sẽ tìm cách bảo vệ họ tránh những cái tác động có hại của những cái can thiệp nó không mang lại lợi ích cho người bệnh của mình. Chứ không phải là chữ hiếu là chỉ có một cách nghĩ là tôi phải cố gắng làm tới cùng, còn nước còn tát, làm được cái gì thì làm. Nhưng mà mình cần phải nghĩ tới khía cạnh là mình bảo vệ người thân của mình khỏi những cái tác hại gây ra bởi những cái can thiệp có thể là không có mang lại lợi ích cho người bệnh. So for example, let's assume an older patient who's maybe 85 years old and very frail and has metastatic cancer and chronic kidney disease. If this patient comes to the hospital and appears to and has COVID and appears to be very short of breath,
and looks like patient is developing respiratory failure. And it doesn't seem that this patient will survive. What is the best goal of care? Is it to send the patient to the ICU, put them on ventilator, put in arterial lines, and start hemodialysis, and probably the patient will die in the ICU? Or is it better to focus on the patient's comfort and to arrange for palliative care, either in the hospital or at home? These are very different goals of care. Thì ví dụ bây giờ mình tưởng tượng mình có một cái người bệnh là một cụ già 85 tuổi, thì cụ này có những cái bệnh lý nền như là bệnh lý ung thư, đại di căn. Xong rồi cái cụ già này thì rất là yếu, rất dễ bị tổn thương, rất là suy yếu rồi, chẳng may cụ lại bị suy thận nữa, chẳng may là cụ lại bị Covid, và cái tình trạng Covid nó diễn tiến nặng, cụ bị suy hô hấp rất là nhiều, rất là khó thở. Thì ở trong cái tình huống đó thì cái mục tiêu chăm sóc mình sẽ giúp cho mình xác định mình cần làm gì. Thì trong cái trường hợp mà một cái người mô tả một cụ bà như vừa rồi thì sẽ có nhiều cái hướng mình có thể hỗ trợ, hoặc là mình có thể cho bà vào trong phòng hồi sức tích cực, đặt nội khí quản, thở máy, chạy thận, lọc thận liên tục, và sau đó thì có nhiều khả năng là bà sẽ không qua khỏi, bà sẽ mất ở trong ICU. Sau khi được làm rất là nhiều các thủ thuật, đặt nội khí quản, đặt dây truyền dịch, đặt những cái đường truyền trung tâm chẳng hạn. Hoặc là một cái hướng khác đó chính là mình chú trọng vào cái sự thoải mái của cụ bà này. Mình làm sao mình kiểm soát tất cả những cái triệu chứng của cụ bà này bằng cách là mình cung cấp chăm sóc giảm nhẹ để hỗ trợ cho bà, chỉ có chăm sóc nhẹ thôi, để cho bà có thể mất ở một cái khoa thường hoặc là mất ở nhà của bà chẳng hạn. Thì đây là cái tình huống mà mình thấy cái tầm quan trọng của cái việc mình xác định cái mục tiêu chăm sóc là gì. Đây là những cái mục tiêu chăm sóc rất là khác nhau. Mục tiêu là mình cố gắng kéo dài sự sống bằng tất cả mọi cách có thể. Mục tiêu thứ hai là mình chỉ chú trọng vào cái sự thoải mái của bệnh nhân. Well, maybe the patient's son who's making the decision recognizes that his father or mother or grandfather or grandmother is going to die, and doesn't want her to suffer a lot in the ICU. But maybe then the rest of the family will blame him if he doesn't insist that the patient go to the ICU and get intubated. Maybe the rest of the family will say that's a bad son, and it will ruin his life because he'll be criticized for having been a bad son. So this is another very important role for social workers, not only to help the decision maker, the family decision maker, in the ways that I'm going to talk about in this presentation, but also to help the family members understand the situation, and to help make sure that there's agreement in the family about the best care for the patient. Thì trong cái trường hợp đó, nếu như mình thấy được là nếu như một cái người con của bệnh nhân, một cái cụ bà này, người con trai, thì sau khi mà cái người con trai này hiểu cái mong muốn của cụ bà và thấy là cụ bà nhiều khả năng không có qua khỏi, và anh chọn cái cách là mình chỉ làm sao cho bà thoải mái, kiểm soát những cái triệu chứng của bà thôi, chứ không có cho bà vào phòng hồi sức tích cực. Thì nếu như mà cái người con trai đó đưa ra cái quyết định như vậy, mà những cái người còn lại trong gia đình người ta không có hiểu rõ cái tình trạng của bệnh nhân, cũng như không có hiểu rõ cái mong muốn của bệnh nhân, thì những cái người còn lại trong gia đình họ có thể chỉ trích cái người con trai này là anh là một người con trai tồi, anh không có cố gắng làm mọi thứ để cứu bà, tại sao anh lại quyết định theo cái hướng như vậy. Thì vô tình nó sẽ làm cho cái người con trai này phải chịu rất nhiều áp lực, bị chịu cái sự chỉ trích, và có thể là ảnh hưởng tới nguyên một cuộc đời của anh về sau. Do đó thì mình thấy ở đây ngoài cái chuyện mình thấy thêm vai trò của cái người nhân viên công tác xã hội, ngoài cái việc là mình hỗ trợ cho cái người đưa ra quyết định có thể đưa ra một cái quyết định nào đó nó phù hợp với lại cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân,
thì cái công việc của người nhân viên công tác xã hội còn thể giúp cho những cái người còn lại trong gia đình hiểu rõ cái tình trạng hiện tại của bệnh nhân, những cái mong muốn của bệnh nhân, để từ đó thì cái gia đình có thể hiểu được cái cách mà cái người đưa ra quyết định y khoa như thế nào, để mà tránh những cái xích mích không đáng có trong gia đình. Another important point about goals of care is that they cannot be simply what the patient or the family wants, because there has to be a limit. If the patient, this 85-year-old patient with metastatic cancer and renal failure and now serious COVID, if the goal is to live for another 100 years, that's not a rational goal. It's not going to happen. So it can't be just whatever goal, whatever the patient wants. It has to be based on an agreement between the patient or family and the doctor or the team, and that means the goals have to be based on an understanding of the clinical situation, what is possible and what is not possible, and on the patient's values. So the clinical situation and the patient's values, that's the basis for goals of care determination. Thì cái mục tiêu chăm sóc nó không phải đơn thuần là tất cả những gì mà bệnh nhân mong muốn sau khi bệnh nhân đã thảo luận được với người nhà của bệnh nhân rồi, hai bên thống nhất ra một cái mục tiêu chăm sóc, thì nó không đơn thuần là như vậy. Thì nếu như mà như vậy thì nhiều lúc cái gia đình và bệnh nhân lại có những cái mục tiêu chăm sóc là ví dụ như họ mong muốn là sống thêm 100 năm nữa chẳng hạn, nhưng mà mình thấy rõ ràng là cái mục tiêu như vậy nó không hề hợp lý một tí nào hết, nó không có thực tế. Như vậy thì cái mục tiêu chăm sóc nó còn là một cái thỏa thuận giữa bệnh nhân, người nhà và cái nhóm chăm sóc cho bệnh nhân. Tức là nhóm chăm sóc là những cái người có chuyên môn về mặt y tế, có chuyên môn về y khoa, hiểu được cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân như thế nào, hiểu được cái diễn tiến bệnh của bệnh nhân như thế nào. Và sau khi mình thảo luận, mình biết được những cái giá trị, những cái mong muốn của người nhà và bệnh nhân rồi, thì những cái giá trị của bệnh nhân thì mình phải kết hợp cả hai cái đó lại. Một bên là cái giá trị của bệnh nhân, một bên là cái tình trạng lâm sàng, thì ba bên là bệnh nhân, người nhà và cái nhóm chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân phải đưa đến một cái quyết định là như vậy tôi sẽ chọn lựa cái mục tiêu chăm sóc nào phù hợp nhất đối với tình trạng lâm sàng, cũng giống như là phù hợp nhất những cái giá trị mà bệnh nhân trân trọng trong cuộc sống. And the clarification of the clinical situation and the patient's values, that's the essence of a serious illness conversation. That's what a serious illness conversation is about. Thì cái việc mà mình thấu hiểu được, tất cả các bên thấu hiểu được cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân như thế nào và thấu hiểu được những cái giá trị nào bệnh nhân trân trọng trong cuộc sống, thì đó là hai cái giá trị, hai cái mục tiêu mà mình hướng đến trong một cái cuộc thảo luận về cái tình trạng bệnh nặng. Thì sau khi thảo luận xong mình phải biết được hai cái thông tin này. The clinical situation should be clarified by the doctor or the medical team or members of the medical team of the clinical team. That's our expertise. We have the information to clarify the clinical situation. Về hai cái vế của cái vấn đề đó, thứ nhất là cái vấn đề về cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân, tình trạng bệnh của bệnh nhân, thì cái thông tin này phải được làm rõ hay là cung cấp bởi cái nhóm chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân, bởi bác sĩ hoặc là bởi một cái thành viên trong nhóm chăm sóc, bởi vì đó chính là cái chuyên môn của chúng ta, chuyên môn của những người chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân, để mình biết cái tình trạng của bệnh nhân đang hiện tại ở giai đoạn nào, sẽ diễn tiến tới cái giai đoạn nào, thì đó là về cái chuyên môn của những nhân viên y tế. And the patient or the family are the experts on the patient's values. They should be asked about the patient's values. And it's not for any of us
whether it's a doctor or a social worker or a psychologist or a nurse, to tell the patient or the family what the patient's value should be. If, for example, if there's a patient whose kidneys have failed because of COVID, it's not our job to tell the patient that they will not want to live on dialysis. Or if the patient had blood clots in their leg because of COVID and had to have amputation, it's not for us to decide whether the patient would want to live without one leg. That's up to the patient, and we should not tell the patient what the patient's values are. We should elicit those values from the patient. Đối với cái vấn đề về những cái giá trị nào mà bệnh nhân trân trọng ở trong cuộc sống, cái gì là quan trọng nhất đối với bệnh nhân, thì cái thông tin đó mình phải lấy từ phía bệnh nhân và gia đình, bởi vì bệnh nhân gia đình là những cái chuyên gia về chính bản thân của họ, chuyên gia về người thân của họ. Do đó mỗi một bên sẽ có cái chuyên ngành riêng của mình. Cái nhân viên y tế hay bác sĩ hay điều dưỡng hay là nhân viên công tác xã hội hay là chuyên viên tâm lý không được quyền nói cái giá trị của bệnh nhân là gì, cũng không được quyền chọn cái giá trị cho bệnh nhân. Công việc của mình chỉ là mình tìm hiểu coi giá trị của bệnh nhân là gì. Ví dụ trong trường hợp một cái người bệnh, một cụ bà rất là cao tuổi, bị suy thận, chẳng may bị Covid, bây giờ bệnh nhân vào trong bệnh viện, bệnh nhân bị một cái biến chứng của Covid là bị huyết khối, bệnh nhân bị tắc mạch chi và bệnh nhân phải đoạn chi, cắt cái chân đó, thì cái việc mà quyết định là có cắt hay không cắt thì nó sẽ tùy thuộc vào cái giá trị của bệnh nhân. Cái người nhân viên y tế không thể nào kêu là bà phải cắt, bà bắt buộc phải cắt cái chân mình đi, tại vì cái quyết định đó phải dựa vào cái giá trị của bệnh nhân, và giá trị của bệnh nhân phải do bệnh nhân nói ra, mình tìm cách mình hỗ trợ để mình biết được cái giá trị đó, chứ mình không thể nào mình ngồi mình phán xét, mình tự đặt ra cái giá trị cho bệnh nhân được. This slide just shows some examples of typical goals of care. One goal is to cure the illness, which is not always possible with cancer and AIDS and organ failure. Another goal would be to maintain the current or best possible state of health. Another is to sustain life at all costs. Another is to focus on comfort. And often there are multiple goals. So there might be the goal of sustaining life, but also maximizing comfort. Those are mixed goals. Và ở đây là một số cái ví dụ về một số các mục tiêu chăm sóc mình có thể đạt được sau cái quá trình mình thảo luận. Ví dụ như cái mục tiêu đầu tiên mà mình nghĩ là đa phần mình hay gặp đó chính là làm sao chữa khỏi bệnh. Tuy nhiên mình cần nhớ là cái mục tiêu chữa khỏi bệnh, chữa lành bệnh này nó sẽ không phù hợp với những cái tình trạng như là bệnh nhân bị một cái người mà nhiễm HIV/AIDS chẳng hạn, hoặc một người bị rất là nhiều cái ung thư, hoặc là những cái suy những cái cơ quan trọng yếu trong cơ thể, thì những cái trường hợp này là cái chuyện chữa khỏi hoàn toàn là hầu như không thể. Ngoài ra có một số cái ví dụ những mục tiêu khác, ví dụ như là làm sao mà mình duy trì được cái tình trạng sức khỏe tốt nhất có thể có, hoặc là tình trạng sức khỏe hiện tại mình duy trì cái tình trạng đó. Hoặc mục tiêu khác nữa có thể là làm mọi cách bằng mọi giá kéo dài cái sự sống của bệnh nhân ra. Hoặc là một cái mục tiêu khác đó chính là làm sao là mình đảm bảo bệnh nhân được thoải mái và đạt được cái chất lượng cuộc sống tốt nhất có thể. Nhưng mà trong một số trường hợp thì mình có những cái mục tiêu nó lẫn lộn. Ví dụ như là tôi rất là muốn kéo dài sự sống của người thân của tôi, nhưng mà trong cái quá trình anh chị làm kéo dài sự sống đó thì anh chị vui lòng làm sao cho bà cảm thấy được thoải mái, chứ đừng có để bà đau khổ nhiều quá. And as I mentioned, the goals of care can change during the course of an illness. So for example, this week in my hospital, I had a patient whose both lungs and kidneys were seriously and permanently damaged by COVID. And when it became clear that he would be dependent on dialysis and on a ventilator for the rest of his life, he decided that
that was enough. He didn't want to live like that. Thì thầy có một cái ví dụ là trong tuần rồi thì thầy có chăm sóc một bệnh nhân. Bệnh nhân này là một cái bệnh nhân Covid đã hồi phục. Tuy nhiên là chẳng may là anh bị những cái di chứng lâu dài của Covid. Đó chính là anh bị suy thận và cái phổi của anh thì không thể tự thở được. Do đó là anh sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào cái chuyện chạy thận suốt cuộc đời còn lại của anh và phụ thuộc hoàn toàn vào máy thở. Thì sau khi được giải thích thì anh nói là anh không thể chấp nhận cái chất lượng cuộc sống như vậy được, không thể chấp nhận là mình phụ thuộc vào trong cái máy chạy thận như là cái máy thở này được. And goals, patients can change their mind in many ways. There might be a patient who decides that one day that he doesn't want to live without ability to walk, but then after some time decides that he does want to live and to continue life-sustaining treatment. Và mình cần biết là cái mục tiêu chăm sóc này nó không phải là một cái mục tiêu cố định, nó có thể thay đổi tùy theo những cái diễn tiến bệnh hoặc những diễn tiến tâm lý của bệnh nhân. Ví dụ có một ngày bệnh nhân cảm thấy là bệnh nhân không thể chấp nhận cái chất lượng cuộc sống này được nếu như mình không thể tự đi lại được, cho nên là không có muốn điều trị duy trì gì hết. Nhưng có một ngày khác anh lại thấy là cái chuyện mà mình không đi lại được nhưng mà mình còn làm được chuyện này là một cái chuyện chấp nhận được chẳng hạn, thì anh lại quyết định là tôi mong muốn được kéo dài cái cuộc sống của tôi ra. Thì mình cần biết là cái mục tiêu chăm sóc này nó không phải là bất di bất dịch mà nó sẽ thay đổi. Okay, now focusing on the serious illness conversation. Whenever the goals of care are not obvious, it's important to have a discussion with the patient or the patient surrogate decision maker, whoever the patient would like to make the decisions. Và sau đây thì chúng ta sẽ nói về cái phần là cái cuộc thảo luận trong tình trạng bệnh nặng. Thì khi mà bất kỳ một cái thời điểm nào mà cái mục tiêu chăm sóc của một bệnh nhân không có rõ ràng, thì cái điều quan trọng là mình cần có một cái sự thảo luận với bệnh nhân đó để xác định lại cái mục tiêu chăm sóc. Hoặc là trong trường hợp bệnh nhân không thể nói chuyện được vì lý do nào đó, thì mình cần xác định được một cái người mà bệnh nhân chọn lựa là cái người được ủy quyền, bệnh nhân ủy quyền cho người đó để đưa ra quyết định giùm cho bệnh nhân trong trường hợp bệnh nhân không thể đưa ra quyết định được. Thì mình phải xác định được cái người đó hoặc là thảo luận với bệnh nhân hoặc thảo luận với cái người đó để mình xác định được cái mục tiêu chăm sóc là gì. And so here on this slide are suggestions for planning when preparing for a serious illness conversation. Thì ở cái slide này thì đây là mô tả những cái bước mà mình chuẩn bị trước khi mình có một cái cuộc thảo luận về bệnh lý nặng với một bệnh nhân, một gia đình của họ. Thì đây là những cái việc mà mình cần phải chuẩn bị. So I think it's important to think in advance about what you're going to say. It's important to have adequate time. Don't just allow yourself 5 minutes for this conversation. Find, if possible, a place where you will not be interrupted and turn off your mobile phone. Và những cái việc chuẩn bị từ phía cái người nhân viên chăm sóc sức khỏe sẽ có cái cuộc thảo luận. Thứ nhất là mình cần phải nghĩ trước là mình sẽ nói những chuyện gì, mình muốn cung cấp thông tin gì cho bệnh nhân và gia đình của họ. Cái thứ hai là mình cần phải có một cái khung thời gian phù hợp, không phải là hôm nay mình tiện, mình rảnh thì mình quyết định là mình sẽ nói cái này trong 5 phút thôi, mà mình cần dành một khoảng thời gian. Bởi vì cái công việc này sẽ tốn thời gian, mình cần có một cái thời gian vừa đủ để mà mình làm, do đó mình cần lựa ra một cái khung giờ trống để mình làm. Cái thứ ba là mình phải chọn lựa một cái vị trí nào đó mà mình không có bị làm phiền, mình có thể một cái không gian riêng cho mình với bệnh nhân. Và điều rất là quan trọng là mình phải tắt cái điện thoại của mình để mình không có bị làm phiền trong lúc mà mình đang nói chuyện, một cái cuộc nói chuyện rất là có ý nghĩa với gia đình của bệnh nhân. If you cannot turn off your mobile phone because
you're in charge of other patients and you may be called for other patients, then I think you should give the mobile phone to a colleague and ask the colleague to take care of your patients while you're having this conversation, so you will not be interrupted. Thì trong trường hợp mà nếu như mà mình cần mình không thể nào mình tắt điện thoại của mình, bởi vì mình có những cái bệnh nhân khác mình cần phải chăm sóc và có những cái công việc khác liên quan đến người bệnh mà cần phải được giải quyết, thì trong trường hợp đó thì mình nên gửi cái điện thoại mình cho một cái đồng nghiệp, nhờ cái đồng nghiệp đó có thể nghe điện thoại giùm để giải quyết những cái vấn đề liên quan tới bệnh nhân của mình trong khoảng thời gian mấy mươi phút đó, để mà mình có một cái cuộc thảo luận đầy đủ với người nhà mà không có bị ngắt quãng. Remember that this may be one of the most important conversations of this patient's life or of this family member's life, and one of the most emotionally powerful conversations of their lives. So it needs to be approached carefully and with respect for the patient or the family member. Thì nếu như mà công việc của mình là mình thường xuyên có những cái cuộc nói chuyện như vậy, thì mình thấy là cái công việc đó là công việc của mình, cảm thấy nó bình thường, nhưng mà mình cần nhìn từ phía cái góc nhìn của bệnh nhân và người nhà, thì có thể đây là cái cuộc hội thoại phải nói là quan trọng nhất ở trong cuộc đời của họ từ đó đến giờ, bởi vì nó sẽ thay đổi toàn bộ những cái tương lai của họ hoặc là người thân của họ. Thành ra đây là một cái cuộc thảo luận mà khá là nghiêm trọng. Nó có thể mang lại nhiều cái cảm xúc rất là mạnh đối với cái bệnh nhân và gia đình. Do đó cái điều quan trọng là mình tiếp cận, đối với mình những cái nhân viên y tế, nhân viên chăm sóc sức khỏe, thì mình tiếp cận với cái sự chuẩn bị đầy đủ, và mình cần phải tôn trọng cái người bệnh của mình, gia đình của họ. Mình đảm bảo là trong cái cuộc nói chuyện đó mình có sự chuẩn bị đầy đủ và không có bị làm phiền, bởi vì đây có thể là cái cuộc hội thoại rất là khó khăn, rất là quan trọng trong cuộc đời của họ. I typically ask the patient or the family member if they would like to have someone else with them to provide emotional support, or if they would like to call someone and have them on the speakerphone while we have this conversation. Và thông thường thầy sẽ hỏi bệnh nhân và gia đình để xem là bệnh nhân gia đình có muốn ai khác ở trong phòng để mà hỗ trợ cho bệnh nhân hoặc gia đình về mặt cảm xúc và tinh thần hay không, hoặc là trong trường hợp mà bệnh nhân có muốn là gọi điện thoại trong lúc nói chuyện, mở loa lớn để một người thân nào đó có thể cùng nghe với bệnh nhân hay không. It's important to not stand over the patient like in the photo, the picture in the first slide, but rather to sit down and be at eye level with the patient. Và cái điểm quan trọng là giống như trong cái hình mà thầy đưa lên từ đầu, cái điều quan trọng là mình phải chọn cái vị trí ngồi, vị trí nó phù hợp để mà đảm bảo là cái tầm mắt của cái người nhân viên y tế, cái người nhân viên chăm sóc sức khỏe nó phải ngang với tầm mắt của bệnh nhân và gia đình, chứ không có nên là nhân viên y tế là người đứng và bệnh nhân và gia đình là cái người ngồi hoặc nằm ở trên giường, thì như vậy nó sẽ là tư thế nó không phù hợp. If you're not sure that the patient or the family member has the capability of making good decisions, if you're worried that they may be delirious or demented or intoxicated or improperly influenced by others, then it's important to explore that, to see if they are oriented to where they are and to the date, and to assess whether they're thinking clearly and have the ability to make important decisions. Thì một cái điểm quan trọng nữa đó chính là mình cần đánh giá cái bệnh nhân và gia đình của họ có cái khả năng đưa ra quyết định hay không, họ có đủ sáng suốt để đưa ra quyết định hay không. Bởi vì từ nãy, giống như lúc nãy mình có nói về cái chuyện mà mình định nghĩa về cái quyền tự quyết á, thì mình đảm bảo là bệnh nhân không có bị sản, không có bị sa sút trí tuệ,
không có những cái vấn đề về tâm thần, cũng như là khi mình đánh giá coi bệnh nhân có cảm giác là bệnh nhân không thể nói một cách thoải mái tự nhiên, bởi vì có một cái người khác ở trong phòng, mà cái người này có thể có kiểm soát trên bệnh nhân, cho nên bệnh nhân không thể nói cái ý muốn của họ được. Thì mình cần phải đánh giá bằng cách là mình sẽ hỏi bệnh nhân định hướng về không gian, thời gian, về bản thân, đang nơi chốn đang ở, và có khả năng là cân nhắc nguy cơ lợi ích hay không, hoặc là để xem cho lúc đó gia đình hay là bệnh nhân có đang sử dụng những cái thuốc gì, những cái chất kích thích gì mà nó có thể làm hoặc là rượu hay như thế nào đó, nó thể làm cái khả năng ra quyết định của họ không có được phù hợp hay không. If the patient or family member maybe does not have decision-making capacity, they still can help to understand the patient and the patient's values. So there can still be a serious illness conversation and gathering information, but then there should not be any decision-making about goals of care with that person. Sorry, can you come again with the first part? If the person you're talking to, either the patient or the family member, is delirious or has some other psychological limitation, they may not have decision-making capacity, but they can still provide information about the patient. Và trong trường hợp mình đánh giá thấy là cái người nói chuyện với mình là bệnh nhân hoặc là người nhà, gia đình gì đó, họ không có khả năng đưa ra quyết định được, bởi vì họ đang bị sản hoặc là họ có những cái rối loạn về tâm thần chẳng hạn, thì những cái người này thì có thể không có hỗ trợ mình để đưa ra quyết định y khoa được, nhưng mà họ vẫn có thể là những cái người cung cấp những cái thông tin về những cái giá trị nào của bệnh nhân, hoặc là những cái gì bệnh nhân trân trọng trong cuộc sống, thì đó là cũng là một cái nguồn thông tin tham khảo. Tuy nhiên là mình không nên dựa vào họ để mà đưa ra những cái quyết định y khoa. So in the serious illness conversation, the first step is to assess what the patient or the family member understands about the illness and the prognosis and what they're hoping for. Và cái bước tiếp theo là mình cần đánh giá được coi bệnh nhân và cái người đại diện đưa ra quyết định y khoa cho bệnh nhân đó, người ta hiểu như thế nào về cái tình trạng bệnh lý hiện tại, hiểu như thế nào về cái cách mà bệnh sẽ diễn tiến ra làm sao, và họ có hy vọng gì trong tương lai, cũng như họ hy vọng được về y khoa sẽ hỗ trợ cho họ những chuyện gì. And also ask how much he or she wants to know. Và điểm thứ hai là mình cần hỏi xem bệnh nhân hoặc gia đình muốn biết tới đâu, muốn biết mức độ thông tin mà họ muốn nhận tới mức độ nào. And assuming they want to know the situation, it's important then to gently try to correct any misunderstandings or misconceptions about the illness or the prognosis. And this may require skill at giving bad news. Và trong trường hợp mà mình nghĩ là cái người này họ muốn biết về thông tin bệnh của họ, thì mình sau khi mình hỏi về những cái hiểu biết của họ về bệnh lý, mà mình xác định mình là thấy là có một số cái thông tin nó chưa có phù hợp, nó chưa có chính xác, thì mình sẽ nhẹ nhàng mình chỉnh sửa những cái thông tin mà họ hiểu sai, để từ đó họ có cơ sở để họ đưa ra quyết định được. Và cái quá trình này đòi hỏi là mình phải có kỹ năng về cái việc thông báo tin xấu, bởi vì nếu như cái hiểu biết của họ về bệnh nó có vẻ là tốt hơn những cái gì mình hiểu, thì cái việc mình nói cái tình trạng bệnh hiện tại nó có thể là một cái tin xấu đối với cái người nhà hoặc là bệnh nhân. Do đó đây là một cái lĩnh vực mà mình cần áp dụng những cái kỹ năng thông báo tin xấu. Now, for social workers or psychologists, who, if you're having this conversation, unless you're very sure that you thoroughly understand the illness and the prognosis, it might be better not to try to explain that, but rather
to document that the patient or the family member does not have a good understanding of the situation, just to document what their misunderstanding is. And that will then allow the doctor to correct to give the bad news, to correct the misunderstanding. Thì đối với trong trường hợp mà các nhân viên y tế khác hỗ trợ bệnh nhân, ví dụ như là các anh chị nhân viên công tác xã hội hoặc là các anh chị chuyên viên tâm lý khi mà nói chuyện với bệnh nhân, và lúc đó mình thấy được là bệnh nhân có những cái hiểu biết nó không phù hợp với cái tình trạng bệnh hiện tại mà mình đã biết được sau khi trao đổi với cái nhóm điều trị, thì trừ phi mình rất là chắc chắn những thông tin y khoa về tình trạng bệnh là mình hoàn toàn chắc 100%, thì mình sẽ giải thích lại cho người nhà. Nhưng trong trường hợp mình thấy là mình không có tự tin lắm để mà mình giải thích những cái tình trạng y khoa này, thì lúc đó cái công việc là mình cần phải ghi là vào trong hồ sơ hoặc ghi nhận lại là hiện tại là người nhà bệnh nhân hoặc bệnh nhân hiểu như thế này về cái tình trạng bệnh, để từ đó mình trao đổi lại với với bác sĩ điều trị, để từ đó bác sĩ điều trị thấy là cần phải chỉnh sửa những cái điểm nào, giải thích lại cho người nhà để người nhà hiểu rõ hơn về cái tình trạng bệnh lý, hoặc là để cho bệnh nhân hiểu rõ hơn về tình trạng bệnh lý của bệnh nhân. But still, just you know, for a social worker to be able to find out that the patient or the family member had a lot of misunderstandings and to report that, that's very helpful information for a physician to know. And the doctors might not know that there was this misunderstanding and don't take the time to find out what the patient or the family understands. So it's very useful to elicit the patient's or the family member's understanding of the illness and to document it. Và mình thì trong cái nhóm chăm sóc bệnh nhân á, thì nếu như trong trường hợp mà mình có được một cái đồng nghiệp công tác xã hội hoặc đồng nghiệp về tâm lý mà có thể xác định được là thông tin là bệnh nhân có những cái hiểu biết sai lầm, những hiểu biết chưa phù hợp về cái tình trạng bệnh và cái tiên lượng bệnh, thì cái việc đó nó rất là hữu ích cho những cái thành viên còn lại cho nhóm, cũng như là có rất là hữu ích cho bác sĩ để mà mình biết được là không ngờ là bệnh nhân có cái hiểu biết nó không phù hợp như vậy về cái tình trạng bệnh lý, và bởi vì mình không có cái cơ hội, không có đủ thời gian để mà mình ngồi hỏi cặn kẽ bệnh nhân để biết, thì trong trường hợp mà những cái thành viên khác của nhóm có thể hỗ trợ được cái công việc này thì nó rất là có ích cho cái nhóm chăm sóc bệnh nhân. So now a little bit of suggestions about how to communicate bad news in the most compassionate but effective way. Thì đây là thầy xin chia sẻ một số cái thông tin để cách nào để mình có thể trao đổi về cái tin xấu một cách tốt nhất, và để cái việc mà thông báo tin xấu này nó có nhiều cái lòng trắc ẩn nhất, có nhiều lòng từ bi nhất có thể. We already mentioned that it's important to take time to turn off your mobile phone, to be at eye level. Thì mình đã nói về cái chuyện là mình cần phải dành một cái khoảng thời gian phù hợp, đầy đủ thời gian để có thể nói chuyện với bệnh nhân. Mình phải tắt điện thoại để tránh bị làm phiền. It's important to avoid talking too much, to pause frequently, to allow the patient or family members to react, and to ask questions, and then also when pausing, you can assess whether your words are being understood. For example, by asking if they could repeat what you just said. Và cái lưu ý đầu tiên đó là mình tránh cái việc nói quá nhiều, và mình phải có những cái khoảng nghỉ thường xuyên. Thông tin mình nên nói thành những cái mẫu nhỏ nhỏ, và có khoảng nghỉ để giúp cho cái bệnh nhân hoặc gia đình có cái thời gian để họ phản ứng lại với cái thông tin đó. Mình có thể thấy được cái cách họ phản ứng để họ có thể thể hiện cảm xúc sau mỗi cái thông tin đó. Ví dụ
chẳng hạn như vậy, hoặc là có cái cơ hội để cái người nhà hoặc bệnh nhân đặt ra những cái câu hỏi, rồi hoặc là mình có những cái khoảng nghỉ đó để mình hỏi lại là nãy giờ mình nói như vậy thì người ta có thể hiểu hay không, tránh trường hợp mình nói một loạt rất là nhiều nhưng mà bệnh nhân không thể nào mà theo kịp hết tất cả những thông tin đó. Do đó là mình nên có những khoảng nghỉ, mình nói rồi mình hỏi, rồi mình nghỉ, rồi mình nói, rồi mình hỏi, rồi mình nghỉ. It's important to avoid using medical jargon, and this is very difficult for many doctors. So for social workers or nurses or psychologists, if you are with a doctor having a serious illness conversation and the doctor is using language that you know the patient doesn't understand, often patients will just nod and because they don't want to be disrespectful, but you may need to explain afterwards in simpler terms what the doctor was saying. Và một cái điểm lưu ý nữa chính là mình phải tránh sử dụng những cái từ ngữ chuyên ngành y khoa mà bệnh nhân và người nhà có thể không thể hiểu được. Thì trong cái thực tế khi mà mình nói á, nếu như mình sử dụng quá nhiều cái từ ngữ này thì bệnh nhân cho dù họ không hiểu thì họ vẫn cố gắng họ gật đầu, bởi vì họ không có muốn làm buồn lòng bác sĩ, cho nên họ cứ gật đầu. Thành ra là trong trường hợp mà nếu như trong cái cuộc thông báo tin xấu đó mà mình có được mình may mắn có được cái sự hiện diện của một cái người chuyên viên về công tác xã hội, hay là cái anh chị chuyên viên tâm lý, hoặc là một bạn điều dưỡng ở trong phòng luôn, thì đó là một cái sự may mắn. Thì lúc đó nếu như mà lỡ chẳng may bác sĩ sử dụng quá nhiều cái từ chuyên ngành thì lúc đó những cái nhân viên chăm sóc sức khỏe khác ở trong nhóm có thể hỗ trợ bệnh nhân, giải thích lại cho bệnh nhân để bệnh nhân hiểu rõ cái từ ngữ y khoa đó theo cái ngôn ngữ thông thường mà bệnh nhân có thể hiểu được. It's very important to be prepared for powerful reactions. Sometimes it's anger, sometimes it's tears, sometimes there seems to be no reaction. So it's important to be prepared for any of that and to pause if there are tears, for example, to allow the patient or family member time to have their tears and then to collect themselves and be able to continue discussion if possible, and of course to listen patiently to whatever the patient or family member says. To ask whether they want to keep on going. Sorry? To ask whether they want to keep on going. Yeah, good, yeah. Thì mình cần phải chuẩn bị cho cái việc là sau khi mình thông báo tin xấu xong, bệnh nhân nghe được một cái thông tin thì bệnh nhân sẽ có những cái phản ứng cảm xúc, có thể là cảm xúc rất là mạnh. Ví dụ như người ta có thể giận dữ, người ta có thể buồn, người ta có thể im lặng, không có thể hiện cảm xúc gì hết, hoặc là người ta có thể khóc rất là nhiều. Thì ở trong những cái trường hợp đó mình cần có cái khoảng lặng để mà mình cho họ có cái không gian để họ thể hiện cái cảm xúc của họ ra. Mình tôn trọng cái cảm xúc đó, mình trải qua cái cảm xúc đó đối với họ, và để cho họ có thể khóc một khoảng thời gian, và họ có thể sau khi họ sắp xong rồi thì họ có thể giữ bản thân mình lại, họ có thể trở nên bớt cái cảm xúc đó, dịu bớt để mà họ có thể tiếp tục cái cuộc nói chuyện. Và mình cần phải lắng nghe một cách rất là kiên nhẫn về những cái thể hiện cảm xúc của họ, đặc biệt là trong trường hợp mà họ có một cái cảm xúc rất là mạnh như vậy thì mình nên có một cái câu hỏi là anh chị có muốn tiếp tục hay không, hay là cái cảm xúc bây giờ nó quá nhiều và họ không thể nào mà họ tiếp tục được. Và nếu như mình vẫn tiếp tục mình nói tiếp nữa thì những cái thông tin đó họ không thể tiếp nhận được. Do đó mình nhiều lúc mình cần phải biết là đặt câu hỏi, anh chị có muốn tiếp tục không, anh chị có ổn không, mình có thể hẹn một buổi khác hay mình tiếp tục tiếp theo mình nói chuyện tiếp. Often there's anger. Family members or patients will be angry about many things, about why wasn't the diagnosis made sooner, why wasn't the treatment better.
There might be many things. And it's very difficult to be patient when someone is shouting at you for something that's not your fault. But as long as you're not feeling physically threatened, it's if you're feeling like you're in danger, you should leave. Just leave, get away. But if you're not feeling in danger, then it's really it's very good if you can just listen patiently, allow them to express their anger, and very often the patient or family member is grateful that you didn't run away and you stayed and you listened and expressed empathy. Và một cái điểm là trong trường hợp mà bệnh nhân có thể có những cái phản ứng giận dữ, thì họ có thể giận dữ, họ có thể tức giận về cái chuyện là tại sao không được chẩn đoán sớm hơn, tại sao không có điều trị không có hiệu quả, tại sao không có sử dụng phương pháp này, không sử dụng phương pháp kia. Thì cái cảm xúc mà giận dữ là một cái cảm xúc mà mình có thể gặp, và trừ trường hợp mà mình cảm thấy là cái sự mình bị đe dọa, cái sự an toàn mình có thể bị ảnh hưởng, hoặc là mình cảm giác thấy là cái người bệnh nhân này họ có thể có khả năng làm hại đến mình, thì lúc đó mình nên rời khỏi cái phòng đó, rời khỏi cái vị trí đó để bảo vệ bản thân. Còn ngược lại thì nếu như mình cảm thấy là không có bị đe dọa, thì cái chuyện mà mình ngồi ở đó với bệnh nhân để cho bệnh nhân thể hiện cái cảm xúc ra, mặc dù cái cảm xúc đó là cảm xúc tức giận chẳng hạn, thì sau này nó có thể hỗ trợ cho bệnh nhân rất là nhiều, bởi vì mình đã không có bỏ đi mà mình ở lại với bệnh nhân để mà ở trong cái thời khắc khó khăn nhất để bệnh nhân thể hiện cái cảm xúc đó. Và một điểm mình cần lưu ý đó chính là sẽ rất là khó khăn để mà mình có thể kiên nhẫn với một người đang thể hiện cái cảm xúc rất là giận dữ với mình, bởi vì rõ ràng nó không phải lỗi của mình, không phải là cái lỗi của nhân viên y tế, không phải lỗi của nhân viên chăm sóc sức khỏe. Mình không có phải là cái người gây ra những cái vấn đề này với bệnh nhân, nhưng mà vô tình mình chỉ có mặt ở ngay cái lúc mà người ta thể hiện cái cảm xúc nó ra như vậy thôi. Do đó mình cần thấu hiểu, thấu cảm với bệnh nhân hơn. Người ta giận dữ mà không phải giận dữ với mình chỉ vô tình có mặt ở trong cái thời khắc đó thôi. Thì nếu như mà mình có thể thể hiện sự thấu cảm được, mình ở lại với họ, thì nó sẽ là một cái hỗ trợ rất là nhiều về mặt cảm xúc cho bệnh nhân. Trừ trường hợp là mình cảm thấy là mình bị đe dọa thì lúc đó mình phải rời khỏi phòng. Another important part of the serious illness conversation is to elicit the social history, the patient's social history, if this has not already been done. And the idea here is to try to get to know this patient as a person. Where does he live? In what part of the city or in what village? Who does he live with? What was his education or her education? What was her work? What were the joys of her life and the sorrows of her life? This allows us to get to know this patient, to try to understand her or his values. And in eliciting this information, it shows an interest in the patient, which can help to build a good relationship and a more trusting relationship. So it has many good effects. Và nếu như trong trường hợp mà mình thấy được là những cái thông tin này chưa có đầy đủ, thì mình cần phải khai thác những cái thông tin về xã hội của bệnh nhân. Bệnh nhân là con người như thế nào, để mình có một cái bức tranh về bệnh nhân. Bệnh nhân lớn lên ở đâu, sống ở cái vùng nào, và trước đây người ta làm nghề gì, gia đình của họ gồm những ai, cái gì mang lại cho họ niềm vui trong cuộc sống, những cái nỗi buồn, cái nỗi sợ hãi của họ là gì. Thì ngoài cái chuyện mà khi mình hỏi những cái câu hỏi như thế này, mình có thể hiểu rõ hơn về bệnh nhân, nó giúp cho mình hiểu rõ cái bối cảnh, mà từ đó bệnh nhân có những cái giá trị nào đó trong cuộc sống. Thì ngoài ra nó còn cho thấy là mình có một cái sự tò mò, cái sự hứng thú với cái bản chất bệnh nhân là con người như thế nào.
và qua đó nó làm cho cái mối quan hệ giữa cái người chăm sóc với bệnh nhân và chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân và bệnh nhân là một cái mối quan hệ tin tưởng, nó xây dựng cái mối quan hệ nó tốt hơn, rồi từ đó nó sẽ làm cho cái việc điều trị nó sẽ gặp nhiều cái thuận lợi hơn. Then it's important to ask about any specific worries or fears that the patient has. Some patients are worried about being disabled, being blind, or being unable to walk, or being unable to control their bowels. Others are mainly worried about the financial status of the family. Others are worried about having pain or other symptoms. And it's very important to understand what the patient's fears and worries are. Và một cái mình cần phải hỏi nữa là những cái lo ngại và những cái sợ hãi của bệnh nhân là gì. Có thể là bệnh nhân sợ không có thể kiểm soát được những cái chức năng của cơ thể, ví dụ không thể đi lại được, không thể tự đi tiểu được mà phải phụ thuộc vào một người khác, hoặc là người ta sợ hãi về những cái lo lắng về những cái gánh nặng tài chính mà bệnh tật có thể gây ra đối với gia đình của họ. Sau khi điều trị xong thì gia đình họ lâm vào cảnh nợ nần, hoặc họ lo ngại về những cái triệu chứng cơ thể của bệnh nhân, triệu chứng thể chất như là lo ngại về đau, khó thở hay một số triệu chứng nào đó. Thì đó là những cái mà mình cần phải hỏi để biết được. And then after you've clarified the clinical situation, then it's also good to ask again what the patient is hoping for, assuming that they've now understood the clinical situation. Và một cái điểm nữa đó chính là sau khi mà mình xác định được, mình làm rõ là bệnh nhân hiểu như thế nào về cái tình trạng bệnh lý của họ rồi, thì mình sẽ hỏi lại lần nữa là sau khi đã có thông tin đầy đủ như vậy thì bệnh nhân có cái hy vọng gì trong tương lai, hy vọng gì về bệnh của họ, hy vọng là mình hỗ trợ họ được chuyện gì. So on the basis of that serious illness conversation, where you elicited the patient's values and corrected any misconceptions about the illness and elicited the patient's fears and hopes, on that basis, then there can be a clarification of the goals of care and of the benefits and the burdens of treatments, because some treatments, as I mentioned, can be more burdensome than beneficial. Thì sau khi mà mình đã có một cái cuộc thảo luận về bệnh nặng với bệnh nhân một gia đình rồi, thì mình đã hiểu được là hiện tại bệnh nhân có những cái hiểu biết như thế nào về tình trạng bệnh tật, những cái hiểu biết đó có phù hợp chưa, và mình biết được là những cái giá trị nào bệnh nhân trân trọng trong cuộc sống rồi. Thì từ những cái cơ sở đó mình có một cái đồng thuận về cái mục tiêu chăm sóc bệnh nhân là gì, và tới thời điểm này thì mình có thể cân nhắc được những cái lựa chọn điều trị tiếp tục của bệnh nhân, và mình cân nhắc được cái nguy cơ lợi ích của những cái điều trị này trên cái cơ sở là tất cả mọi người đều hiểu về những cái giá trị bệnh nhân mong muốn trong cuộc sống và hiểu biết được về cái mục tiêu chăm sóc, thì mình sẽ cân nhắc nguy cơ lợi ích của tất cả những cái lựa chọn điều trị. And my last slide is in the context is about withdrawing life-sustaining treatment, which is, I think, important with the COVID epidemic, because there are many patients who will not survive, who are on ECMO or mechanical ventilation or hemodialysis, and it may become necessary to consider withdrawing life-sustaining treatment. And in the West, at least, there's not considered to be a moral or legal distinction between withholding or not starting a life-sustaining treatment and withdrawing it if it's no longer desired by the patient or if it's more harmful than beneficial according to the patient's values. Thì đây là một cái khái niệm mà thầy muốn nói đến, đó chính là mình sẽ ngừng cung cấp những cái điều trị duy trì sự sống cho bệnh nhân, hoặc là mình không có cung cấp cái điều trị sự sống này ngay từ đầu. Thì những cái ý tưởng về cái việc này thì mình thấy là cái tầm quan trọng nó càng nhiều hơn ở trong cái thời điểm mà đại dịch Covid đang diễn ra, và có rất là nhiều cái bệnh nhân
của mình phải phụ thuộc vào những cái điều trị sự sống như là thở máy hoặc là chạy lọc thận nhân tạo hoặc là ECMO, mà không có thể nào ngưng được những cái điều trị này. Thì như vậy cái việc mà mình ngừng hỗ trợ cái điều trị sự sống này, nếu như mà mình xác định được là cái điều trị này bệnh nhân không mong muốn nữa, trên cơ sở là mình hiểu biết những cái giá trị của bệnh nhân và mình đánh giá thấy là những cái nguy cơ, những cái bất lợi nó mang lại nó vượt quá những cái lợi ích có thể có, thì lúc đó mình có thể ngưng cái điều trị sự sống này, hoặc là mình không bắt đầu cái điều trị này ngay từ đầu luôn. Thì ở bên phương Tây á, thì không có cái sự khác biệt về mặt đạo đức, cũng giống như không có sự khác biệt về mặt pháp luật giữa hai cái hành động là mình không cung cấp cái điều trị sự sống nếu như mình thấy là cái điều trị sống này nó không phù hợp với mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân. Với lại cái chuyện mà bệnh nhân đang điều trị sự sống rồi mình ngừng cái điều trị này lại, mình không cung cấp nữa bởi vì nó không mang lại cái lợi ích cho bệnh nhân nữa, hoặc là nó mang lại nhiều cái nguy hại cho bệnh nhân hơn. Thì hai cái hành động này là như nhau về mặt đạo đức và về mặt pháp lý. But if life-sustaining treatment like mechanical ventilation will be withheld or withdrawn from a critically ill COVID patient, then it's very important that palliative care should be provided, whether either in the hospital or in the home. And I know this is not always possible yet in Vietnam, but it's a goal that I think is important to strive for, because patients who are dying should not be abandoned. There should be comfort-focused treatment or palliative care available if they're not going to receive life-sustaining treatment. Trong trường hợp mà một bệnh nhân bị Covid nặng mà trong tình trạng rất là nguy kịch, mà mình thấy được là những cái điều trị duy trì sự sống nó không mang lại lợi ích cho bệnh nhân nữa, nó có thể gây hại cho bệnh nhân nhiều hơn, thì khi mình quyết định là thảo luận và mình quyết định có một cái sự đồng thuận là sẽ ngưng cái điều trị hỗ trợ duy trì sự sống này cho bệnh nhân, thì trong trường hợp đó thì bệnh nhân sau khi mình ngưng cái điều trị sống thì bệnh nhân sẽ tử vong. Và trong trường hợp đó thì phải có một cái điều trị, một cái hỗ trợ, một cái chăm sóc thay thế cho những cái điều trị sự sống này. Đó chính là mình cần phải kiểm soát tốt tất cả những cái triệu chứng mà bệnh nhân thể có, để đảm bảo là họ được thoải mái, họ không có chịu đựng, họ không có bị đau khổ, bởi vì cái bệnh lý nó diễn tiến nặng nề hơn, nó dẫn đến cái chết cho bệnh nhân. Thì đó là cái vai trò của chăm sóc giảm nhẹ để kiểm soát triệu chứng cho bệnh nhân. Thì ở trong cái thành ra là cho dù bệnh nhân ở nhà hoặc là bệnh nhân ở trong bệnh viện, trong khoa ICU thì vẫn phải được tiếp cận với chăm sóc nhẹ để mà kiểm soát triệu chứng cho bệnh nhân, trong trường hợp mà những cái lựa chọn về điều trị sự sống nó không còn là một cái lựa chọn của bệnh nhân nữa. Tránh cái tình trạng là nếu như mà bệnh nhân không chọn cái điều trị sự sống, hoặc là bệnh nhân không quyết định không vào bệnh viện, bệnh nhân không vào khoa ICU, thì bệnh nhân không có được chăm sóc y tế nào hết. Mình tránh cái chuyện đó, bệnh nhân không bị bỏ rơi và phải có một cái điều trị thay thế hỗ trợ cho bệnh nhân để kiểm soát những triệu chứng này. Thì đó chính là cái vai trò của chăm sóc giảm nhẹ để kiểm soát triệu chứng cho bệnh nhân. So I'll stop there. I'm happy to have questions and discussion, and the next hour we'll talk about what palliative care is that I just mentioned. Thì bây giờ thì thầy sẽ kết thúc cái bài trình bày của thầy ở đây. Thì mình sẽ có một ít thời gian để cho các anh chị có thể hỏi câu hỏi, và sau đó mình nghĩ sao mình có giải lao một tí xíu, và thầy sẽ bắt đầu qua cái phần tiếp theo, đó chính là nói rất là nhiều về chăm sóc giảm nhẹ. Thì chăm sóc nhẹ là gì? Thì trong phần tiếp theo của cái buổi hôm nay thì thầy sẽ trao đổi về chăm sóc giảm nhẹ. Vâng, có một câu đầu tiên. If the patients are less than 18 years old and share different values from their guardians, how could we or medical caregivers handle this situation when giving illness conversation? Yeah, that's a very good question. And, you know, I'm not a pediatrician, so I'm not the best person to answer that. For
and there may be laws about that in Vietnam that I'm not aware of. In the US, teenagers or older children, there's a principle that their opinion matters, and even if they do not have the legal right to make the final decision about care, even if their parents have the ultimate legal right, their wishes still should be taken very seriously. That's really all I can say about that, because I don't know enough. If there's a pediatrician on the call, maybe a pediatrician could answer better than me. I'm sorry, I'm not expert on pediatric issues. Thì có một cái câu hỏi là nếu như mà bệnh nhân là dưới 18 tuổi và có những cái giá trị khác với cái người giám hộ bệnh nhân, thì như vậy là nếu như mình là cái người nhân viên chăm sóc, nhân viên chăm sóc sức khỏe, hoặc là cái người chăm sóc cho bệnh nhân, thì làm sao mà mình giải quyết cái vấn đề đó khi mà mình có một cái cuộc hội thoại về bệnh nặng. Thì thầy mới trả lời là bởi vì thầy không phải là chuyên gia về nhi khoa, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là thầy có thể là có những cái luật lệ nào đó ở Việt Nam mà thầy chưa có biết, cho nên là thầy cũng không thể nào mà trả lời hoàn toàn cái câu hỏi này. Nhưng mà thầy có thể trả lời theo cái hiểu biết của thầy, tức là ở bên thực hành ở bên Hoa Kỳ, ở bên Mỹ thì có một cái nguyên tắc là mặc dù những cái người trẻ, vị thành niên mà dưới 18 tuổi, những đứa trẻ này không có cái quyền về cái quyền về pháp luật là tự quyết định cho bản thân của mình được, mà sẽ phụ thuộc vào cái người giám hộ là cha mẹ của các bạn sẽ đưa ra cái quyết định có tính chất pháp lý cuối cùng. Nhưng mà những cái người nhân viên chăm sóc sức khỏe là vẫn phải có nghĩa vụ tôn trọng cái ước muốn của những cái trẻ này, lắng nghe về những cái giá trị của trẻ và phải làm cách nào đó để mà tối đa hóa những cái ước muốn của những cái trẻ này. Thì đó là những cái mà thầy có thể chia sẻ được. Thì hy vọng là có những cái anh chị khác làm nhi khoa có thể hỗ trợ thêm để mình trả lời cái câu hỏi này. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của thầy ạ. Vâng, và cũng có rất là nhiều những câu hỏi ở đây ạ. Xin gửi đến thầy câu hỏi là I have a client who doesn't want her family to know or involve in the treatment. Actually, she have refused treatment, and now her illness progressed. That caused her frequent pain. How can I talk to her and get her some support, as she seemed not to want support from her family, but rent a room to live alone? Now, the tenant is asking her to move out for safety due to COVID situation in that area, and her friends seem not to be able to help much in this situation. Well, you know, there are probably cultural issues here that that I'm not able to say much about, but in the West anyway, in the US, if a patient has decision-making capacity, that is, has a reasonable understanding of their illness, and doesn't want the family involved, that's up to the patient. The patient has the right to decide that. And in fact, the rule in the US is that if we are only allowed to provide information to other family members if we have the permission of the patient. If the patient doesn't want the family members to know about their medical situation, we're not allowed to give any information to anyone else. But Dr. Zung, do you want to make some comment about that? Because I think maybe you understand the situation much better than I do in Vietnam.
Dạ, thì cái câu hỏi của chị là cái việc là chị có một cái thân chủ là có một bệnh lý và không có muốn cho gia đình biết và từ chối điều trị, là mình bởi vì từ chối điều trị cho nên bây giờ bệnh diễn tiến và làm cho chị bị đau rất là nhiều. Như vậy thì câu hỏi là làm sao mà có thể nói chuyện với lại cái thân chủ này và tìm kiếm cái sự giúp đỡ cho cái thân chủ đó, bởi vì thân chủ này không có muốn cái sự hỗ trợ từ gia đình và tự mướn một cái phòng sống ở ngoài, nhưng mà bây giờ do Covid cho nên là chủ nhà yêu cầu phải bệnh nhân phải dời đi chỗ khác. Thì cái tình huống này như thế nào? Thì thầy mới nói là ở đây nó có một cái sự khác biệt về những cái giá trị về văn hóa ở đây, tức là trong cái văn hóa của thầy và trong luật pháp ở Hoa Kỳ quy định đó, là bệnh nhân có toàn quyền quyết định về ai sẽ là những cái người nào được nhận thông tin về bệnh của bệnh nhân. Như vậy là trong trường hợp mà mình muốn chia sẻ cái thông tin đó đối với gia đình của bệnh nhân thì mình phải xin phép bệnh nhân, để coi bệnh nhân cho phép thì mình mới được quyền mình nói với gia đình của bệnh nhân biết về tình trạng bệnh của bệnh nhân. Đó là bên Hoa Kỳ là như vậy. Riêng ở Việt Nam thì mình không có một cái quy định nào rõ ràng là ai sẽ là người nhận thông tin. Trong cái luật khám chữa bệnh thì có ghi là bệnh nhân có quyền được biết thông tin của mình, nhưng mà không có nói rõ là như vậy thì mình tiết lộ cái tình trạng bệnh này cho những người khác thì có được hay không, thì mình không có cái phần đó. Do đó trong cái tình trạng trong cái tình huống thân chủ của chị thì mình nghĩ là đây là cái lĩnh vực chuyên về công tác xã hội của các anh chị và đặc biệt là của cô Quỳnh với là cô Hương. Thì mình cũng chỉ xin có ý kiến thôi là nếu như là mình trong tình huống đó thì mình sẽ đặt ra nhiều cái câu hỏi để mà mình có thông tin trước, rồi sau khi có thông tin thì mình mới quyết định là mình hỗ trợ như thế nào. Thì mình cần biết là tại sao cái người bệnh nhân này lại muốn giấu gia đình như vậy, không có muốn chia sẻ thông tin với gia đình, có một cái vấn đề gì đó, có hiềm khích gì đó, hoặc là cô bệnh nhân có một cái nỗi sợ nào đó, thì mình cần phải tìm hiểu lý do tại sao họ lại đưa ra quyết định như vậy, tại sao lại không muốn cho gia đình biết, tại sao lại sống riêng, tại sao lại từ chối điều trị. Thì rất là nhiều câu hỏi tại sao. Mình nghĩ là sau khi mình tìm hiểu được những câu hỏi tại sao thì mình mới có cái cách để mà hỗ trợ cho phẫu tốt nhất có thể. So my answer is we have to ask multiple questions why, find out the reason why, what's her fear, that she doesn't want to share her situation with the family and refuse the support from the family. Until we have enough information, then we have a solution to help her. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của thầy ạ. Xin cảm ơn bác sĩ Lê Đại Dương. Và sau đây thì xin mời anh Giang Nguyễn ạ. Anh có câu hỏi trực tiếp ạ. Xin mời anh. Yeah, thank you, Dr. Eric. I'm really interesting about your presentation. And I want to ask you one question is, in the presentation, mentioned a lot of time about medical social work or the social worker who are working such a medical teams in the hospital. So I just want to ask you that in your perspective as a doctors, what are you expected from the social worker who are the members, who are your members in the treatment process for the patient? Thank you. Giang có một câu hỏi dành cho thầy, đó là ở góc độ của thầy là một bác sĩ điều trị, và trong cái bài trình bày của thầy thì có đề cập khá nhiều đến cái nhân viên công tác xã hội. Như vậy thì ở góc độ thầy là một bác sĩ thì thầy mong đợi gì, kỳ vọng gì ở một cái người nhân viên xã hội khi mà làm việc cùng với thầy như là một cái một cái thành phần trong cái nhóm điều trị? Cảm ơn. Xin cảm ơn. Thank you. Thank you for the question. Social workers are extremely important. I think have very important roles in the hospital as part of the healthcare team. For example, when having a serious illness conversation, it's very helpful for
the doctor and the social worker to do that together. Often the doctor doesn't have a lot of time, and the doctor can provide the medical information, but maybe can't spend a lot of time to elicit the social history and to clarify initially to clarify the patient's understanding of the illness, and if the patient or the family then is very upset and there's a long discussion needed, maybe the doctor needs to leave, but the social worker can, ideally a medical social worker could spend more time with the patient or family to provide some emotional support when they're very upset, to clarify points that the doctor made that maybe they didn't understand, and to also to elicit details of the social history. Dạ thì thầy có một cái chia sẻ là cái vai trò của cái người nhân viên công tác xã hội y khoa ở trong cái thực hành mà chăm sóc người bệnh, đặc biệt là trong chăm sóc giảm nhẹ, là một cái vai trò rất là quan trọng. Thì thông thường á, thì thầy mong đợi là sẽ có cái buổi thông báo tin xấu, sẽ có sự tham gia của vừa bác sĩ và cả nhân viên công tác xã hội, nhân viên xã hội. Thì trong lúc đó thì cái nhân viên xã hội sẽ hỗ trợ, bởi vì họ có cái khả năng và có cái thời gian để mà tìm hiểu về những cái tiền căn xã hội của bệnh nhân, những cái vấn đề về xã hội, cái lo lắng của bệnh nhân là gì và những cái cảm xúc của bệnh nhân là gì, và hỗ trợ cho cái đồng nghiệp của mình là cái người bác sĩ để mà thông báo tin xấu cho bệnh nhân. Thì bác sĩ có thể là hiểu biết về y khoa, có thể cung cấp những thông tin về y khoa cho bệnh nhân. Tuy nhiên là có thể là họ không có đủ thời gian để mà biết được là bệnh nhân có những cái hiểu biết sai lầm, hiểu biết không chính xác. Thì lúc đó cái người công tác xã hội có thể hỗ trợ để mà bác sĩ biết về những vấn đề này. Và có thể là sau khi mà thông báo tin xấu xong thì bệnh nhân cần có cái sự hỗ trợ về cảm xúc một thời gian rất là dài. Bệnh nhân có thể có nhiều cảm xúc mạnh mà lúc đó bác sĩ họ không có cái thời gian hoặc không có cái khả năng để mà hỗ trợ được. Thì lúc đó cái vai trò của cái người nhân viên công tác xã hội sẽ giúp hỗ trợ cho chuyện này. Can I share a bit about my experience working with a social worker? Sure. Vậy thì riêng bản thân của mình, khi mà mình thực hành ở cái khoa lão chăm sóc giảm nhẹ, thì mình cũng có rất là nhiều cái cuộc mà phải thông báo tin xấu với bệnh nhân. Thì rất là may mắn là trong cái nhóm làm việc của mình có 2 cái bạn nhân viên công tác xã hội trong bệnh viện. Thứ nhất là bạn Trương Nguyễn Xuân Quỳnh. Cô Trương Nguyễn Xuân Quỳnh là một trong những cái người đầu tiên mà mình được biết là có thực hành về chăm sóc giảm nhẹ, về chăm sóc cuối đời. Cô là người đầu tiên mình được biết, và sau này mình có cơ hội mình làm việc rất là thường với cô. Và cái người thứ hai đó là bạn Trần Thị Long Phụng. Đó là 2 cái nhân viên công tác xã hội mà mình đang thực hành ở khoa lão chăm sóc giảm nhẹ bệnh viện Đại Dương. Thì ở bệnh viện Đại Dương thì mình có một cái chương trình là nhân viên công tác xã hội thì được tham gia luôn vào trong cái thực hành ở trên khoa. Thành ra bất kỳ trường hợp nào mà mình thấy là bệnh nhân của mình có những cái nhu cầu về xã hội cần được hỗ trợ, và mình gặp khó khăn ở trong cái việc mà mình thảo luận với bệnh nhân, ví dụ bệnh nhân có những cái tình huống bệnh nhân gặp khó khăn về xã hội, gia đình bệnh nhân chẳng hạn, hoặc là có những cái vấn đề trong gia đình, bệnh nhân cần được hỗ trợ, thì mình sẽ mời 2 bạn này xuống hỗ trợ, sẽ đánh giá bệnh nhân. Và rất là nhiều trường hợp là cái việc mình thông báo tin xấu với lại gia đình thì có sự hỗ trợ rất là lớn. Mình và cô Quỳnh cũng như là bạn Phụng cùng ngồi với nhau để thông báo tin xấu cho bệnh nhân, bởi vì cô Quỳnh và bạn Phụng đã xây dựng cái mối quan hệ rất là tốt với cái bệnh nhân và người nhà bệnh nhân rồi, thành ra có thể hỗ trợ cảm xúc cho bệnh nhân và gia đình, và mình làm việc rất là ăn ý trong một cái nhóm chung với nhau như vậy. Thì mình thấy là cái vai trò của những các bạn công tác xã hội ở trong bệnh viện là rất là lớn.
Vâng, xin cảm ơn câu trả lời cũng như là chia sẻ của thầy Eric và bác sĩ Lê Đại Dương ạ. Chúng ta xin tiếp tục với một câu hỏi tiếp theo ạ. Who is responsible to inform bad news to patient, doctor or social workers? Okay, so I just wanted to add from the last question that there are many other important roles for medical social workers in the hospital. So, for example, providing bereavement support, both before the death and for bereaved family members, is done by our social workers. Và một trong những cái mà thầy muốn làm sáng tỏ hơn cái vai trò của cái người hỗ trợ, nhân viên công tác xã hội trong cái nhóm điều trị, đó chính là cung cấp cái chăm sóc đau buồn và mất mát cho người nhà của bệnh nhân ngay trước khi mà bệnh nhân mất, đối với những bệnh nhân mà có khả năng mất trong thời gian gần, và sau khi mà bệnh nhân mất thì cái người nhân viên công tác xã hội cũng cung cấp cái hỗ trợ về hỗ trợ đau buồn mất mát cho bệnh nhân, cho người thân của bệnh nhân. Social workers can also organize not only bereavement support groups, but peer support groups. So, for example, patients with cancer or patients whose kids are or family members whose parents whose kids are very sick, or patients who have HIV, HIV/AIDS, organizing peer support groups, and also helping patients and families to access resources in the community, whether it's help with transportation or with food, or with other community services. Social workers, our medical social workers do that for patients. Và một trong những cái hỗ trợ khác của cái người nhân viên công tác xã hội, đó chính là cung cấp cái hỗ trợ đồng đẳng cho bệnh nhân, tức là tổ chức những cái nhóm hỗ trợ đồng đẳng đối với những bệnh nhân bị bệnh ung thư, hoặc những bệnh nhân câu lạc bộ cha mẹ của những trẻ bị bệnh nặng, hoặc là để mà những cái bệnh nhân có các hoàn cảnh tương tự mình hỗ trợ lẫn cho nhau. Và một trong những cái hỗ trợ của cái người nhân viên công tác xã hội nữa chính là tạo điều kiện cho bệnh nhân tiếp cận được những cái nguồn lực ở trong cộng đồng của họ, những cái chăm sóc tại nhà, rồi những cái di chuyển khác. So there are many important roles for medical social workers, and if you recognize that a lot of illnesses have social causes or social roots, whether it's homelessness or poverty or no access to good food or clean water, then it's very clear that social work is a very important part of medical care to help make sure that the patients don't get sick and have the resources to get better. Not just the medicine, but also the social situation that will allow them to recover. Thì nếu như mà mình biết được là bệnh tật, một số bệnh lý nó cũng có những cái yếu tố nguy cơ hoặc những cái nguồn cơ là do những cái vấn đề về xã hội, ví dụ như do bệnh nhân rất là nghèo, bệnh nhân không có được tiếp cận hoặc là bệnh nhân không có nhà cửa, hoặc bệnh nhân không được tiếp cận với lại những cái thức ăn đầy đủ dinh dưỡng, hoặc là không có được tiếp cận với lại nước sạch, mà nó gây ra những cái bệnh lý cho bệnh nhân, thì mình biết được là cái vai trò của một cái người cung cấp hỗ trợ xã hội là vô cùng quan trọng trong cái hỗ trợ về y khoa, bởi vì cái bệnh lý của họ sẽ không thể hết được nếu như mà những cái vấn đề về xã hội của họ không được giải quyết. Do đó là cái việc mà hỗ trợ của những cái người nhân viên công tác xã hội là rất là quan trọng trong cái việc là kiểm soát những cái yếu tố xã hội đó, tìm cho bệnh nhân những cái nguồn lực nào đó để hỗ trợ về mặt xã hội, song song với lại những cái can thiệp về thuốc men y khoa, từ đó có thay đổi để làm cho cải thiện cái kết cục sức khỏe cho bệnh nhân.
So a question about who should give bad news. You know, I think that the social worker should only do that if the social worker is very sure that he or she fully understands the clinical situation. Ideally, it should be done by the doctor, and actually, ideally, I think it's done by the doctor with the social worker present as well, by the two of them together. I think that's the best situation. But because the doctor has the most expertise on the clinical situation, it's probably best if, in most cases, if the doctor does it. But doctors often do not do it very well, and they do it very quickly. They're very busy, so it's good if the social worker could join the doctor. Social worker maybe could do it, or nurses can do it, or psychologists could do it only if they're very clear about what the situation is. If the doctor is in agreement that the social worker can do it, you don't want to cause tension between the members of the team. Dạ thì thông thường theo cái thực hành thông thường thì bác sĩ sẽ là người cung cấp thông báo tin xấu cho bệnh nhân, bởi vì bác sĩ là cái người hiểu rõ nhất về cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân, về những cái diễn tiến y khoa cho bệnh nhân. Nhưng mà để mà làm một cách tốt nhất thì mình nên là có cái sự kết hợp hiện diện cùng lúc cả hai người, đó chính là bác sĩ và nhân viên công tác xã hội. Bởi vì thông thường bác sĩ là cái người rất là thường xuyên làm chuyện báo tin xấu, nhưng mà phải công nhận là bác sĩ là người làm nó không có được là một cái không có được tốt nhất, bởi vì bác sĩ thường là không có dành nhiều thời gian và chỉ nói về y khoa, về kiến thức, về thông tin, không có hỗ trợ được cảm xúc cho người bệnh tốt bằng những cái nhân viên, những cái đồng nghiệp về mặt tâm lý xã hội khác. Do đó là lý tưởng nhất là mình tốt nhất cho bệnh nhân đó là mình có cả hai cái nhân vật đó trong cái cuộc thông báo tin xấu để mà làm sao hỗ trợ tốt nhất cho bệnh nhân. Còn trong trường hợp mà chỉ có một người là nhân viên xã hội hoặc nhân viên tâm lý hoặc là điều dưỡng mà thông báo tin xấu cho bệnh nhân, thì chỉ trong trường hợp là những cái nhân viên đó rất là tự tin về cái tình trạng lâm sàng của bệnh nhân, và nên có sự thảo luận trước đối với bác sĩ để tránh nó gây ra những cái hiềm khích, những cái không có đồng thuận ở trong cái nhóm làm việc chung. Đó là câu trả lời của thầy. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của thầy Eric và bác sĩ Lê Đại Dương. Bởi vì là thời gian của chúng ta thì vừa rồi thì thầy cũng đã làm việc khá là nhiều rồi, cho nên là bây giờ thì xin phép là sẽ dành 5 phút để thầy và chúng ta được giải lao một chút ạ. Vâng. 5 phút. Vâng, rất là cảm ơn thầy ạ. Vâng, thưa các anh chị. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là bài giảng vừa rồi của thầy tập trung vào hai cái mục tiêu chính trong cái việc mà chúng ta trao đổi về tình trạng bệnh nặng của bệnh nhân, và trong đó thì tập trung vào cái cách trao đổi dựa trên những cái giá trị để đưa ra được những cái quyết định cần trao đổi với bệnh nhân như thế nào. Và đặc biệt là thầy với cái phần chia sẻ cũng như là phần trả lời vừa rồi của thầy với các câu hỏi thì chúng ta đều thấy rằng là thầy có nhấn mạnh vai trò của nhân viên công tác xã hội, cũng như là thầy chia sẻ về những cái cách thức, về kỹ năng cũng như những kinh nghiệm để có thể làm việc với bệnh nhân và gia đình bệnh nhân, đặc biệt là trong những cái tình huống khẩn cấp. Ở đây thì chúng tôi có nhận được nhiều câu hỏi của các anh chị trong lớp học. Ví dụ như là các câu hỏi liên quan đến trường hợp bệnh nhân mong muốn điều trị nhưng gia đình không đủ kinh phí thì có được xem là quyết định của bệnh nhân đang bị ảnh hưởng không và có những hướng xử lý như thế nào. Hoặc là các câu hỏi liên quan đến việc nhân viên công tác xã hội sẽ phải đối mặt với các cảm xúc dữ dội của gia đình và bệnh nhân, thì những cái nguy cơ tâm lý của nhân viên công tác xã hội như thế nào, vân vân. Thì những cái câu hỏi này của các anh chị tôi xin phép là sẽ chuyển về để ban tổ chức sẽ chuyển đến cho thầy và trao đổi lại với các anh chị sau ạ. Vâng, xin cảm ơn các anh chị. Chúng ta sẽ nghỉ giải lao khoảng 3 đến 5 phút và chúng ta sẽ tiếp tục với chuyên đề chăm sóc giảm nhẹ và chăm sóc cuối đời. Xin cảm ơn các anh chị.
Vâng, xin cảm ơn thầy và xin cảm ơn thầy Eric và bác sĩ Lê Đại Dương đã quay trở lại lớp chúng ta. Vâng, cảm ơn các anh chị. Chúng ta sẽ quay lại lớp bây giờ. So I was just enjoying MOI Hanoi Phổ. And I should also offer congratulations on the 76th anniversary 3 days ago of Vietnam independence, September 2nd, 1945, 76 years ago. Congratulations on the Independence Day. Thì lúc nãy thầy chia sẻ là lúc một khoảng chờ thì thầy rất là thích khi được nghe bài Em ơi Hà Nội phố, và thầy chúc mừng ngày Quốc khánh lần thứ 76 của nước Việt Nam của mình vào ngày 2 tháng 9. Vâng, xin cảm ơn thầy ạ. Okay, so I was asked to talk about the principles of palliative and end-of-life care. I hope that this will be useful, that this is the information that is interesting for the audience. I always like to begin with a picture, and this picture shows a patient who is suffering for a variety of reasons. She's suffering because she has cancer, and the tumor is causing pain. She's suffering because she had a medical procedure which have side effect. There was a biopsy, and it's causing more pain. She's frightened being in the hospital. And when patients are suffering, often their family members are suffering also, like this mother. So this already gives an idea of why palliative care is important, because of all this suffering. Thì thầy rất là hân hạnh được ban tổ chức mời để mà trao đổi về một cái vấn đề, đó chính là những cái nguyên lý và định nghĩa của chăm sóc giảm nhẹ và chăm sóc cuối đời. Thì trước khi bắt đầu mọi bài giảng thì thầy muốn là bắt đầu một cái hình ảnh bệnh nhân. Như vậy thì mình có thể nhìn thấy cái hình ảnh bệnh nhân này là một đứa trẻ và một người mẹ. Thì đứa trẻ thì mình thấy là một cái bệnh nhi, và mình thấy là đứa trẻ nó đang đau khổ, đứa bé nó đang khóc bởi vì bé bị một cái bệnh lý, một cái ung thư ở vùng mặt, và mình thấy là ở trên mặt của bé có một cái vết thương, đó là cái vết thương do mình sinh thiết cái u đó để mình xác định bệnh cho bé. Thì hiện tại bây giờ bé nó khóc và có thể do rất là nhiều nguyên nhân, hay là vì đau hoặc là đau do khối u, đau do thủ thuật, hoặc có thể là do bé sợ bởi vì nó phải vào trong một cái môi trường bệnh viện xa lạ với bé chẳng hạn. Và khi mình nhìn sang cái người chung với bé là mẹ của bé thì mình thấy là cái vẻ mặt của cổ cũng rất là đau khổ khi mà thấy cái con mình đang đau khổ như vậy. Thì mới ra một cái bức hình mà thấy có rất là nhiều cái đau khổ. Thì ở đâu có đau khổ thì ở đó có vai trò của chăm sóc giảm nhẹ. Thì sau đây xin mời các anh chị mình theo dõi cái phần giới thiệu của thầy về chăm sóc giảm nhẹ. Sorry, just take a minute here to rename myself. Yeah, it's better. Okay. In the next hour or so, I'll define palliative care, explain why it's an ethical imperative, and when, where, and how it can be provided. Thì trong mục tiêu của cái bài nói ngày hôm nay thì thầy sẽ định nghĩa về chăm sóc nhẹ là gì, giải thích tại sao người ta nói chăm sóc nhẹ là một cái mệnh lệnh đạo đức, và mô tả là như vậy là chăm sóc nhẹ được cung cấp ở những cái cấp bậc nào của hệ thống chăm sóc sức khỏe, và cung cấp bởi những ai và làm gì. The WHO definition of palliative care states that it improves the quality of life of patients and families when there's a life-threatening illness by prevention and relief of any kind of suffering, physical, psychological, social, or spiritual.
Thì theo định nghĩa của Tổ chức Thế giới thì chăm sóc giảm nhẹ là những cái chăm sóc mà mục đích là mình cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân và cả gia đình của họ nữa, là những cái người mà đang đối diện với những cái bệnh lý có ảnh hưởng đến tính mạng của họ, thông qua việc là mình sẽ phòng ngừa và làm giảm tất cả những cái đau khổ mà họ có thể gặp. Và những cái đau khổ này có thể là những cái đau khổ về tâm lý, về thể chất, tâm lý, xã hội và ngay cả tâm linh. So the definition recognizes that people suffer psychologically or emotionally from anxiety, from depression, from grief, and also socially from homelessness or poverty or stigma, discrimination, abandonment by family members. So even just in the definition of palliative care, it's clear that people with expertise in assessing and relieving psychological and social suffering are crucial. Thì mình thấy được cái định nghĩa của Tổ chức Thế giới là nhấn mạnh và xác nhận là bệnh nhân có thể có những cái đau khổ về mặt tâm lý, như là bệnh nhân có thể lo âu hoặc trầm cảm, hoặc là những cái đau khổ về mặt xã hội, ví dụ như bệnh nhân rất là nghèo, cực kỳ nghèo, bệnh nhân và là người không có gia đình và vô gia cư, không có nhà để ở, hoặc là bệnh nhân bị kỳ thị, hoặc là bệnh nhân bị bỏ rơi, không có được chăm sóc bởi những cái người thân của họ. Thì do đó mình thấy được là cái định nghĩa này xác nhận tất cả những cái vấn đề đó, những cái đau khổ đó là những cái đau khổ tâm lý xã hội mà bệnh nhân có thể gặp phải. Do đó là mình thấy được những cái người trực tiếp để đánh giá được và làm giảm những cái đau khổ về mặt tâm lý xã hội là những cái người rất là quan trọng trong cái việc mà mình cung cấp được chăm sóc giảm nhẹ cho bệnh nhân. You know, I should mention that end of life care is only one part of palliative care. Palliative care is applicable early in the course of illness, especially when it's a serious or life-threatening illness. It's not only for patients who are near the end of life, and I'll explain this in more detail. Thì thông thường tất cả mọi người có một cái hiểu nó chưa có chính xác về chăm sóc giảm nhẹ. Mọi người thường hay nghĩ chăm sóc giảm nhẹ là dành cho bệnh nhân ở giai đoạn cuối đời, chăm sóc giảm nhẹ chỉ dành cho bệnh nhân mà không thể chữa được nữa. Nhưng cái nhận định đó, cái hiểu biết đó là nhận định chưa chính xác. Thì chăm sóc cuối đời là một phần của chăm sóc giảm nhẹ, chứ không phải là toàn bộ những gì chăm sóc giảm nhẹ làm. Và chăm sóc giảm nhẹ phải được áp dụng sớm vào trong cái quá trình diễn tiến của bệnh, đối với những bệnh mà nó có thể ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh hoặc những cái bệnh nặng, và nó sẽ chăm sóc nhẹ sẽ theo suốt bệnh nhân trong quá trình điều trị bệnh của bệnh nhân. Và trong cái phần tiếp theo thì thầy sẽ mô tả kỹ hơn những cái tiến trình chăm sóc nhẹ như thế nào. In 2006, the Bộ Y tế Việt Nam published the first clinical guidelines on palliative care. And again, it reflected the WHO definition, which emphasizes relief of suffering and improving quality of life for patients and families. Thì đây là cái định nghĩa của Bộ Y tế Việt Nam về chăm sóc giảm nhẹ là gì. Thì mình thấy là cái định nghĩa của Bộ Y tế cũng tương tự như của Tổ chức Y tế Thế giới, và cũng nhấn mạnh vào chuyện là mình sẽ làm giảm những cái đau khổ và cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân, cho dù những cái đau khổ đó là đau khổ về mặt thể chất, về tâm lý xã hội hay cả tâm linh cho bệnh nhân và gia đình của họ. And I should say that the Bộ Y tế now has a second edition of the guidelines on palliative care. We're waiting for it to be officially published anytime. It could be very soon, and it mentions, it emphasizes the importance of a team
to provide palliative care, doctors, nurses, psychologists, and social workers, and community health workers. All are very important, and also spiritual supporters. Và thì mình thấy theo cái định nghĩa ở đây là mình có một cái hướng dẫn điều trị chăm sóc giảm nhẹ của Bộ Y tế ban hành vào năm 2006. Thì hiện tại thì Bộ Y tế đã có một kế hoạch là sẽ có một cái bản cập nhật sớm, bản cập nhật lần thứ 2 của cái hướng dẫn điều trị chăm sóc giảm nhẹ cho bệnh nhân. Thì ở trong đó sẽ nói rõ về cái nhóm mà cung cấp chăm sóc giảm nhẹ bệnh nhân sẽ gồm những cái thành tố nào. Thì ngoài những cái thành tố từ trước giờ mà chăm sóc bệnh nhân như là điều dưỡng và bác sĩ, thì sẽ nhấn mạnh trong đó có sự tham gia của những cái thành viên khác như là chuyên viên tâm lý, nhân viên công tác xã hội, những nhân viên hỗ trợ về mặt tâm linh, và cả những cái nhân viên y tế cộng đồng, là những cái thành tố rất là quan trọng tham gia vào việc cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân và gia đình của họ. In 2014, the World Health Assembly issued a resolution on palliative care. Now, the World Health Assembly is the meeting every year of all ministers of health of the world, 194 countries, including the Minister of Health of Vietnam. And they meet every year, and they are the governing body of the World Health Organization. Thì vào năm 2014 thì Đại hội đồng Y tế Thế giới đã đưa ra một cái nghị quyết về chăm sóc giảm nhẹ. Thì Đại hội đồng Y tế Thế giới là một cái cuộc họp tập trung tất cả các bộ trưởng y tế trên thế giới của 194 quốc gia thành viên của tổ chức thế giới. Thì trong đó có cả Bộ trưởng Y tế của Việt Nam. Vào năm 2014 thì tất cả các bộ trưởng này đã có một cái cuộc họp. Thì cái cuộc họp đó là cuộc họp của Đại hội đồng Y tế Thế giới. Thì cái Đại hội đồng Y tế Thế giới là cái ban quản lý toàn bộ hoạt động của cái tổ chức y tế thế giới. Thì ở năm 2014 họ đã đưa ra một cái nghị quyết về chăm sóc giảm nhẹ. And the resolution that was unanimously approved by the World Health Assembly, including the Minister of Health of Vietnam representing Vietnam, stated that palliative care is an ethical responsibility of health systems, and that it's the ethical duty of healthcare professionals to alleviate pain and suffering, regardless of whether the illness can be cured or not. Thì ở trong nghị quyết này thì họ đã nêu rõ chăm sóc giảm nhẹ là một cái nghĩa vụ đạo đức của tất cả các hệ thống y tế của các quốc gia trên thế giới, và nhân viên y tế có một cái nghĩa vụ đạo đức là phải cung cấp chăm sóc giảm nhẹ để mà làm giảm bớt những cái đau đớn, cảm giác đau và những cái đau khổ, cho dù cái đau khổ đó là về thể chất, tâm lý xã hội hay là tâm linh, cho tất cả những cái tình trạng bệnh là có chữa được hay không chữa được. It also stated that controlled medicines like morphine are essential, and that efforts to prevent illegal use of morphine and other controlled medicines should not prevent access to them for patients who need them. Và trong cái nghị quyết này cũng nêu rõ là cái việc mà tiếp cận với những cái thuốc mà được kiểm soát bởi nhà nước, mà những thuốc này rất là quan trọng trong cái việc làm giảm đau khổ, giảm đau và giảm đau khổ cho bệnh nhân. Đó là những cái thuốc như là morphine chẳng hạn. Thì những thuốc này thì tức là tất cả các quốc gia phải có những cái nỗ lực để đảm bảo là những cái bệnh nhân khi mà cần được tiếp cận với morphine, opioid để giảm đau, giảm khó thở thì phải được tiếp cận. Song song với đó thì mình cũng có những cái nỗ lực để mà kiểm soát cái việc sử dụng những cái thuốc này, để tránh cái việc chuyển hướng thuốc để sử dụng không phải cho mục đích y tế, nhưng mà vẫn phải đảm bảo cho người dân và bệnh nhân được tiếp cận với những thuốc này khi họ có những cái nhu cầu y khoa cần được sử dụng. So morphine is perhaps the most essential of palliative medicines, but it's not easily accessible for most people in the world.
many people, most of the world, of the population of low and middle income countries rarely have adequate access to pain relief from morphine. The rich people in rich countries have access, but the poor do not in most cases. Thì mình biết được là cái thuốc morphine là một thuốc rất là hữu hiệu để mà làm giảm đau cho bệnh nhân và giảm bớt cảm giác khó thở, và morphine rất là rẻ. Tuy nhiên là trong thực tế là phần lớn người dân trên toàn cầu là những cái người dân ở những cái nước thu nhập thấp trung bình, thì những người dân ở các nước quốc gia này thì họ gặp rất là nhiều khó khăn trong cái việc tiếp cận sử dụng với những cái thuốc rẻ tiền để mà làm giảm bớt cái đau khổ, là giảm đau. Trong khi ngược lại ở các nước phát triển khác thì cái việc tiếp cận với những cái thuốc morphine hoặc là những cái thuốc tương tự rất là dễ dàng. Như vậy rõ ràng mình thấy có một cái thực tế là những người giàu ở nước giàu thì dễ tiếp cận hơn những cái phương tiện để làm giảm đau khổ, trong khi ở những nước nghèo, những cái nước thu nhập thấp trung bình lại không có được cái sự tiếp cận này. So these data are a bit old, but the situation has really not changed too much. In rich countries have 17% of the world's population, but they use over 90% of the world's opioids. And low and middle income countries, where 83% of the world's population lives, consume only 9% of the world's medicinal opioids. Thì đây là một cái biểu đồ cho mình thấy được là cái tổng lượng tiêu thụ morphine trên toàn cầu, và tương ứng với cái tổng lượng tiêu thụ đó là dân số trên toàn thế giới. Thì mình thấy là những nước thu nhập cao á, thì dân số của họ chỉ chiếm có 17% dân số trên toàn thế giới thôi. Tuy nhiên cái tổng lượng morphine mà họ tiêu thụ vì mục đích y khoa ở trong năm 2013 là nó chiếm 91% tổng lượng trên toàn cầu, trong khi phần còn lại của thế giới là 83% dân số còn lại ở các nước thu nhập thấp trung bình, thì mình thấy là họ chỉ được tiếp cận sử dụng có 9% tổng lượng morphine, tổng lượng opioid để làm giảm đau thôi. And morphine is not only the most essential drug for relieving moderate or severe pain, it's also necessary to relieve refractory dyspnea. That means shortness of breath that cannot be relieved in other ways. Và mình cần biết đó là morphine không phải là một thuốc, không chỉ là một thuốc hữu hiệu để mà giảm đau, mà morphine còn một cái công dụng khác là giảm bớt cảm giác khó thở ở những cái người bệnh khó thở kháng trị, tức là khó thở mà những cái biện pháp điều trị thông thường không có đủ để làm giảm bớt khó thở, thì lúc đó mình có một cái biện pháp nữa là morphine sử dụng để làm giảm bớt cái cảm giác khó thở của bệnh nhân, ngoài cái hiệu quả giảm đau ra. And because of this, the poor just suffer unnecessarily because they don't have access to an inexpensive, safe, effective medicine that is readily available in rich countries. And the result is that the poor suffer unnecessarily and terribly. Thì mình thấy được là trong cái biểu đồ đó mình thấy là có một cái sự bất công, không có công bằng ở trong cái việc tiếp cận với những cái thuốc giảm đau cho bệnh nhân, mà những thuốc này là những thuốc rất là rẻ. Do đó chính vì cái sự bất công này mà mình thấy rõ ràng là những cái người nghèo họ phải chịu đựng những cái đau khổ không cần thiết ở trên một cái diện rất là lớn, mà mình nhìn thấy là 83% dân số thế giới đều gặp tình cảnh tương tự. So it might be asked, why did palliative care, why did this new discipline of palliative care develop? And I think it's based on the idea that prevention and relief of suffering is not just the most fundamental task of palliative care, it's the most fundamental task of medicine. Và như vậy thì câu hỏi là tại sao lại phát triển một cái ngành gọi là ngành chăm sóc nhẹ là gì?
Thì trước khi mà mình trả lời cái câu hỏi đó thì thầy nghĩ là nãy giờ thầy đã giới thiệu là cái nhiệm vụ chính của chăm sóc nhẹ là làm giảm bớt cái đau khổ của bệnh nhân, nhưng mà thầy nghĩ là đối với khi mà tất cả những mọi người mà làm cái ngành y để mà chăm sóc bệnh nhân, thì một trong những cái nhiệm vụ mà cơ bản nhất mà mình phải làm đối với người bệnh là mình làm giảm bớt đau khổ của họ. Đây là cái công việc không chỉ của chăm sóc nhẹ mà phải của tất cả những cái người thực hành y khoa. Curing diseases or controlling diseases and sustaining life are all very important, but those are all ways to prevent and relieve suffering, which is what's most fundamental. Thì những cái việc khác như là việc chữa lành bệnh hoặc là kéo dài cái sự sống của bệnh nhân, đó là những cái cách mà ngành y đang làm. Tuy nhiên đó là những cái cách gián tiếp để mình đạt được một cái nhiệm vụ tối thượng, đó chính là mình làm giảm bớt cái đau khổ của con người. But modern medicine has focused more and more on it's become more and more specialized. There's more of a focus on specific diseases, specific organs, or specific technical skills. And there's less of doctors are less prepared to deal with the whole person and their suffering. They attend to specific problems, like cardiologists take care of the heart, or surgeons have their technical skill, or infectious disease doctors take care of infections. But with all the specialization, it gets lost sometimes that this is a whole person who's suffering. Và khi mình nhìn vào cái y học hiện đại thì mình thấy là y học hiện đại hiện tại thì đã phát triển rất là nhiều. Tất cả những cái người làm ngành y thì họ chọn những cái chuyên ngành rất là sâu, tập trung vào những cái bệnh lý cụ thể, những cái cơ quan cụ thể, hoặc là những cái phân tử, hoặc là chọn lựa những cái kỹ năng cụ thể như là bác sĩ phẫu thuật chẳng hạn. Do cái sự mà phân cái ngành nó rất là sâu như vậy, thì nhiều lúc khi mà mình nhìn bệnh nhân của mình đó, mình nhìn chỉ thấy được cái vấn đề nào mà mình quan tâm thôi. Ví dụ như bây giờ bác sĩ tim mạch thì chỉ thấy được là trái tim và mạch máu, bác sĩ truyền nhiễm thì chỉ thấy cái bệnh lý truyền nhiễm của bệnh nhân, bác sĩ ung thư chỉ thấy cái ung thư của bệnh nhân thôi. Mà nhiều lúc mình quên mất là cái người đối diện trước mình là một cái con người hoàn chỉnh, có nhiều cái vấn đề tâm lý xã hội ở trong đó, bên cạnh cái căn bệnh mà họ đang thấy, họ đang có. Thành ra là mình tập trung quá nhiều vào cái chuyên ngành của mình mà mình quên mất đi cái người đối diện mình là một cái con người đang chịu những cái đau khổ, và bên cạnh họ là những cái người thân cũng chịu những đau khổ. So I think palliative care needed to be invented as a kind of a corrective for technological medicine that was forgetting about or neglecting human suffering in its over specialization. Và thì thầy thấy là cái việc mà ra đời của các chuyên ngành chăm sóc nhẹ là một cái cách để mình sửa chữa lại những cái sự phân ngành quá sâu của y khoa, và quên mất con người là một cái thể thống nhất, có nhiều cái khía cạnh và người ta đang chịu đau khổ. Thì cái chăm sóc nhẹ là cái mà sửa chữa những cái sự phân ngành quá mức của y khoa. This slide and the next slide give an example from the literature of how the doctor's view of a seriously ill patient and the patient's view might be very different. So in this slide, it shows the doctor is very concerned about disease management, but much less concerned about the family, about ethical issues, about symptom relief, and about psychosocial support. Thì đây là một cái slide này và slide tiếp tục thì nói về những cái góc nhìn của bệnh nhân và bác sĩ khác nhau như thế nào. Thì đây là những cái thông tin mình lấy từ y văn.
thì cái slide đầu tiên là cho mình thấy là cái góc nhìn của bác sĩ, cái gì là quan trọng, thì mình thấy là cái màu xanh lá cây là cái lớn nhất, tượng trưng cho cái mối quan tâm lớn nhất của người bác sĩ khi mà mình đối diện với một bệnh nhân bị bệnh rất là nặng. Thì lúc đó những cái mà bác sĩ quan tâm là cách nào mình kiểm soát được bệnh tật, mình kiểm soát triệu chứng. Can you go back the slide a bit, please? Mình kiểm soát triệu chứng, nhưng mà mình thấy là những cái vấn đề khác của bệnh nhân nó nhỏ lại, ví dụ như gia đình của bệnh nhân, rồi những cái vấn đề về đạo đức, những chuyện mà mình kiểm soát triệu chứng hay là hỗ trợ tâm lý xã hội thì nó nhỏ thôi, nó không có quá là bận tâm. Bác sĩ không quá bận tâm những vấn đề này. Please. But the patient may be more worried about the family, about the pain, and maybe about the afterlife, joining the ancestors, and not as much about the disease. So their concerns might be very different. Và mình thấy được là đây là cái góc nhìn của một người bệnh nặng, thì mình thấy lúc đó cái góc nhìn của họ nó có thể khác rất là nhiều so với lại bác sĩ. Thì những cái mối bận tâm của họ đó chính là người nhà của họ, gia đình của họ sẽ như thế nào, một bận tâm của họ là làm sao để làm giảm bớt triệu chứng, hoặc là như vậy thì cuộc đời của tôi sẽ đi về đâu, sau khi tôi mất rồi thì tôi sẽ đi đâu tiếp tục. Đó là những cái mà họ quan tâm. Còn cái chuyện mà kiểm soát cái bệnh tật ở lúc này thì nó chỉ là một phần nhỏ thôi, nó không có quá nhiều cái tầm quan trọng đối với họ, đối với bệnh nhân. And this big difference in values is also why doctors and patients, or doctors and families, often misunderstand each other. And but I think the social worker or psychologist and nurses also can sometimes understand both sides and help to explain the patient's values and situation to the doctor, and help the patient or the family understand the medical situation. Thì chính vì mình đã có cái sự khác biệt giữa cái góc nhìn của bác sĩ và bệnh nhân như vậy, thì do đó mà nhiều lúc nó có tạo ra những cái mâu thuẫn giữa hai bên là bác sĩ và bệnh nhân, bởi vì mình không hiểu cái góc nhìn lẫn nhau. Tuy nhiên rất là may mắn là mình có những cái thành viên khác của cái nhóm chăm sóc, các anh chị điều dưỡng là những người mà hiểu cả hai bên, do đó có thể là giúp cho bác sĩ thấy được những cái giá trị nào bệnh nhân trân trọng ở cái giai đoạn đó, và có thể hỗ trợ gia đình hiểu hơn về cái tình trạng bệnh của họ để hai bên có cái tiếng nói chung. Skip this slide. This slide addresses who should receive a palliative care assessment. A palliative care assessment is an assessment to see if the patient has any palliative care needs. Thì như vậy thì chúng ta sẽ qua một cái phần là như vậy, ai sẽ là người cần được đánh giá chăm sóc giảm nhẹ, để xem là những người này có những cái vấn đề, có những cái đau khổ nào mà chăm sóc nhẹ có thể hỗ trợ được hay không. So any patient with a serious or life-threatening illness should have a palliative care assessment, whether the illness is cancer, and we do initial palliative care assessment at the time of diagnosis of cancer, or major organ failure, or severe COVID. Một trong những cái tức là những cái bệnh nhân mà ung thư, thì ngay khi mà bệnh nhân được chẩn đoán là ung thư thì mình sẽ có những cái đánh giá chăm sóc giảm nhẹ để xem bệnh nhân có những cái vấn đề, những cái đau khổ nào chưa được hỗ trợ hay không. Và tương tự mình cũng làm như vậy đối với những cái bệnh lý mà nó đe dọa tính mạng của bệnh nhân, như là những trường hợp mà những cái bệnh suy các cơ quan chủ yếu trong cơ thể, và đặc biệt là COVID nặng, thì mình cũng phải đánh giá giảm nhẹ ngay từ đầu để xem là bệnh nhân có những cái nhu cầu nào cần được hỗ trợ, những cái đau khổ nào cần được xoa dịu. Also, any patient who has potential to die in the next 6 months, or patients with chronic pain or other symptoms regardless of their prognosis, and even patients with acute pain if
the acute pain is not being relieved by other clinicians. Và những đối tượng khác đó chính là những cái người mà có khả năng tử vong trong vòng 6 tháng tới, hay là những cái bệnh nhân mà bị những cái bệnh lý mãn tính mà nó hiện tại nó không có chưa đe dọa đến tính mạng của họ, tuy nhiên họ có những cái triệu chứng không có kiểm soát được, những cái đau khổ chưa có kiểm soát được, hoặc là những trường hợp bệnh nhân bị đau cấp tính nhưng mà ở cái cơ sở đó không có cái bác sĩ chuyên về đau để làm giảm bớt đau cho bệnh nhân, thì mình cũng thấy được có vai trò của chăm sóc giảm nhẹ ở đây. Palliative care should then be provided whenever the assessment reveals a need. Thì như vậy khi nào thì mình cần cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân? Thì ngay khi mà mình đánh giá chăm sóc nhẹ thấy là bệnh nhân có những cái nhu cầu hoặc là có những cái đau khổ nào đó cần được hỗ trợ, thì lúc đó là cái thời điểm mình cần cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân. Now, I want to emphasize that palliative care and disease treatment are not mutually exclusive. They should be done together. They're complementary. So, for example, patients critically ill with COVID, even if we think that they will survive, they may be having pain, anxiety, the family may be very distressed. So there are palliative care needs, even if we think the patient can be cured. Và một cái điểm mình cần chú ý đó chính là chăm sóc giảm nhẹ và những cái điều trị triệt để bệnh thì không phải là hai cái điều trị tách bạch, có cái này thì không có cái kia, mà hai cái chăm sóc này, chăm sóc giảm nhẹ lẫn cái điều trị triệt để bệnh phải đi song song với nhau, hỗ trợ qua lại lẫn nhau. Ví dụ trong trường hợp bệnh nhân COVID nặng mà bệnh nhân, cho dù là mình biết là bệnh nhân có khả năng điều trị để hồi phục, thì tuy nhiên là bệnh nhân vẫn có những cái đau khổ, bệnh nhân vẫn bị khó thở, bệnh nhân vẫn có triệu chứng lo âu, trầm cảm, hoặc gia đình bệnh nhân vẫn chịu những cái đau khổ do người thân của họ đang gặp một cái tình trạng bệnh nặng, thì tất cả những cái vấn đề đó thì chăm sóc nhẹ đều có thể hỗ trợ được. Do đó là cái việc mà chăm sóc giảm nhẹ vẫn có thể tích hợp vào trong cái điều trị bệnh nhân COVID được. I mentioned in the first lecture that part of palliative care is helping to identify the best goals of care for each patient. And then, of course, palliative care is especially important when disease-modifying therapies are no longer effective or desired. Và giống như bài đầu tiên thầy đã chia sẻ, đó chính là mình xác định được cái mục tiêu chăm sóc nào là phù hợp nhất với bệnh nhân tùy theo những diễn tiến bệnh của bệnh nhân, để từ đó mình xác định được những cái điều trị y khoa nào là phù hợp với lại cái giá trị của từng bệnh nhân của mình. Và đặc biệt là trong trường hợp mà những cái điều trị triệt để bệnh nó không có mang lại lợi ích nữa, hoặc là không còn những cái điều trị triệt để nào có thể hỗ trợ bệnh nhân được, thì lúc đó cái vai trò chăm sóc giảm nhẹ để kiểm soát triệu chứng của bệnh nhân nó càng lớn hơn rất là nhiều. So I want to emphasize again that there's no dichotomy, or there's no complete distinction between palliative and disease-modifying or life-sustaining interventions. They are complementary to each other and can and should be done together. Và thầy cũng xin nhắc lại là cái chăm sóc giảm nhẹ và những cái điều trị triệt để bệnh đã khác, nó không có một cái ranh giới tách bạch, nó không có phải rạch ròi với nhau, có cái này thì không có cái kia, mà hai cái điều trị này cần phải được kết hợp với nhau và đi song song và hỗ trợ lẫn nhau để có thể cung cấp cái điều trị tốt, cái chăm sóc tốt nhất cho bệnh nhân. So for example, for patients with cancer, chemotherapy and radiation therapy often are done to relieve symptoms, even if the cancer cannot be cured. So those are palliative interventions, palliative chemotherapy and palliative radiation therapy. Thì mọi người thường nghĩ đối với điều trị ung thư thì hóa trị, xạ trị là những cái điều trị chữa bệnh, còn chăm sóc giảm nhẹ không phải là chữa bệnh. Tuy nhiên cũng trong một số trường hợp
thì một bệnh nhân vẫn được hóa trị hay là xạ trị với mục đích là không có chữa cái khối u được, mà với mục đích là làm giảm bớt triệu chứng cho bệnh nhân. Như vậy trong trường hợp mà bệnh nhân được hóa trị để giảm bớt triệu chứng thì cái hóa trị đó cũng là hóa trị giảm nhẹ, thì cũng là điều trị chăm sóc giảm nhẹ cho bệnh nhân, chứ không phải là bệnh nhân nào hóa trị thì sẽ không có chăm sóc giảm nhẹ, không phải như vậy. Tương tự cho xạ trị. And on the other hand, patients who have a chance for cure, but whose treatment is very unpleasant, palliative care, when integrated with very noxious, unpleasant treatment, can improve the chance for cure by relieving the side effects of treatment and providing psychosocial support to help the patient remain adherent to the treatment and complete their treatment, and thereby have a better chance for cure. Và ngược lại là trong cái điều trị ung thư thì có một số cái điều trị nó có thể mang lại nhiều cái khó chịu, nhiều cái đau khổ cho bệnh nhân, nhiều cái tác dụng phụ cho bệnh nhân. Nhiều lúc thì nếu như mình không kiểm soát được những cái triệu chứng này, người bệnh người ta có thể không có tuân thủ điều trị được, người ta bỏ điều trị bởi vì cái hóa trị này nó làm người ta rất là mệt, làm người ta ói rất là nhiều chẳng hạn. Thì nếu như trong trường hợp đó mà mình có thể kết hợp được chăm sóc giảm nhẹ song song với hóa trị để triệt để bệnh, để mình kiểm soát những cái triệu chứng của họ, kiểm soát triệu chứng nôn ói, kiểm soát triệu chứng đau của họ, cung cấp cái hỗ trợ tâm lý xã hội cho họ, thì họ có thể tiếp tục hoàn thiện cái liệu trình điều trị 7-8 chu kỳ, để từ đó họ có thể điều trị hoàn toàn cái ung thư của họ được. With COVID patients, again, who are getting life-sustaining treatment, the mechanical ventilation or the ECMO can relieve the symptoms, but palliative care can also, when integrated with critical care, can optimize comfort in the ICU. And this past week, for example, when I was on duty in the hospital, half of my patients were in the intensive care units in my hospital. I was consulted on to provide palliative care for patients in the ICU. Thì đối với bệnh nhân COVID thì bệnh nhân sẽ có được nhận những cái điều trị duy trì sự sống, điều trị hồi sức tích cực để mà làm giảm triệu chứng của họ. Ví dụ như bệnh nhân thở máy hoặc bệnh nhân điều trị ECMO thì chăm sóc nhẹ vẫn có cái vai trò là mình sẽ tối ưu hóa cái sự dễ chịu của bệnh nhân trong phòng ICU để làm sao bệnh nhân có thể hợp tác tốt nhất với cái máy thở, với máy ECMO, từ đó là bệnh nhân có thể hồi phục được. Ví dụ như thầy thì trong tuần vừa qua thì cái công việc của thầy trong bệnh viện đa phần là làm việc ở trong khoa ICU chăm sóc cho bệnh nhân COVID để kiểm soát những cái triệu chứng của những cái người bệnh COVID ở trong phòng hồi sức tích cực. I'd like to mention a study that was done 10 years ago, more than 10 years ago at my hospital, which really changed the way people think about palliative care in the US. This was a study of patients with metastatic lung cancer. And there were two study groups. The patients were randomized to two groups. One group had the usual care, which meant usually they got chemotherapy, and then it was up to the oncologist if they requested consultation from palliative care. And when they did request consultation, it was usually only in the last days, sometimes even the last hours of life. The second group, group was the intervention group, and those patients with metastatic lung cancer received palliative care consultation immediately as soon as they were diagnosed with metastatic disease. And we met with them, one of our palliative care doctors met with them, or our palliative care team met with them at least once per month for the rest of their lives. Thì đây là một thầy chia sẻ một cái nghiên cứu trên những cái bệnh nhân, đối tượng bệnh nhân là những bệnh nhân ung thư phổi không tế bào nhỏ, mà những cái bệnh nhân này đã bị di căn, đã bị di căn.
Thì đây là một cái nghiên cứu được tiến hành ở bệnh viện của thầy cách đây 11 năm rồi. Thì trong cái nghiên cứu này là một cái nghiên cứu mà thay đổi cái nhìn của tất cả mọi người trên thế giới, nhất là trong cái ngành y về cái vai trò chăm sóc nhẹ. Thì cái nghiên cứu này á, là mình sẽ thu nhận tất cả những cái bệnh nhân mới vừa được chẩn đoán là ung thư phổi không tế bào nhỏ đã có di căn. Thì mình sẽ chia bệnh nhân thành hai nhóm. Một cái nhóm là những bệnh nhân được chăm sóc như bình thường, là được chăm sóc bởi bác sĩ ung thư, và khi mà bác sĩ ung thư thấy là bệnh nhân này cần được chăm sóc nhẹ thì sẽ giới thiệu tới cái khoa chăm sóc nhẹ để mà bệnh nhân được đánh giá chăm sóc nhẹ và cung cấp chăm sóc nhẹ. Thì người ta ghi nhận là trong cái nhóm đó thì một số bác sĩ cũng giới thiệu bệnh nhân tới chăm sóc nhẹ, nhưng mà thường là ở những cái ngày cuối cùng hoặc là tuần cuối cùng cuộc đời của bệnh nhân. Còn trong một cái nhóm khác thì mình chia bệnh nhân hai nhóm. Thì nhóm còn lại là những cái người vẫn được điều trị bởi bác sĩ ung thư như bình thường, nhưng mà song song với cái chuyện mà điều trị ung thư thì họ được gặp rất là sớm ngay từ đầu bởi một cái thành viên ở trong cái nhóm chăm sóc giảm nhẹ, và họ được đánh giá chăm sóc giảm nhẹ. Và mỗi tháng thì khi mà tái khám thì họ sẽ được tái khám luôn phòng khám chăm sóc giảm nhẹ. Các bác sĩ và các thành viên trong nhóm chăm sóc nhẹ sẽ đánh giá bệnh nhân cứ mỗi tháng cho tới lúc mà bệnh nhân mất. So the result of the study was that the patients who received palliative care immediately when they were diagnosed with metastatic disease and who we followed for the rest of their lives, those patients had less depression, they had better quality of life, they were less likely to get chemotherapy in the last 2 weeks of life, and they lived on average 3 months longer than the patients who did not receive early palliative care. Và sau khi mà mình chia bệnh nhân làm hai nhóm như vậy thì mình sẽ theo dõi cái bệnh nhân cho tới lúc mà bệnh nhân mất để đánh giá những cái vấn đề, những cái triệu chứng của bệnh nhân, và mình so sánh giữa hai nhóm với nhau. Và cái phát hiện ở trong cái nghiên cứu này đó chính là những cái bệnh nhân mà thuộc vào cái nhóm mà được tiếp cận với chăm sóc nhẹ sớm ngay từ lúc vừa được chẩn đoán và được theo dõi bởi nhóm chăm sóc nhẹ, thì mình ghi nhận thấy là cái nhóm bệnh nhân này người ta ít bị trầm cảm hơn, và người ta báo cáo cái chất lượng cuộc sống của họ tốt hơn. Và mình ghi nhận được nữa là ở trong những cái nhóm bệnh nhân mà được tiếp xúc với chăm sóc nhẹ sớm thì cái số lượng bệnh nhân mà được hóa trị vào những cái tuần cuối cùng của cuộc đời của họ nó ít hơn cái nhóm còn lại. Một cái phát hiện rất là bất ngờ đó chính là những cái bệnh nhân thuộc cái nhóm mà được chăm sóc nhẹ sớm thì tính ra trung bình họ sống thêm được 3 tháng so với cái nhóm mà chỉ có điều trị ung thư thông thường thôi. Thì mình tính trung bình ra thì những cái người thuộc nhóm chăm sóc nhẹ sớm thì họ sống thêm được 3 tháng nhiều hơn cái nhóm còn lại. Now, we don't know exactly why they lived 3 months longer, the group that received the early and intensive palliative care, but we assume it's because they felt better physically and emotionally, had better quality of life, and maybe also because well, not sure, but that's probably part of the reason. Thì khi mà có một cái phát hiện như vậy thì mình cũng không rõ cái yếu tố nào là yếu tố chính để giúp cho bệnh nhân sống lâu hơn, nhưng mà có thể là do bệnh nhân ít có triệu chứng hơn, bệnh nhân cảm thấy vui vẻ hơn và bệnh nhân có một cái chất lượng cuộc sống tốt hơn. Thì tất cả những cái yếu tố đó sẽ góp phần làm cho bệnh nhân sống được lâu hơn. Thì đó là những cái giả thuyết mình đặt ra từ cái nghiên cứu đó. So this diagram shows how disease treatment and palliative care should be integrated and should occur at the same time. And often palliative care should begin at the time of diagnosis, especially if the disease is already advanced at the time of diagnosis. Và đây là một cái biểu đồ cho mình thấy được là cái sự tích hợp của chăm sóc giảm nhẹ vào cái điều trị triệt để bệnh. Thì mình thấy cái màu xanh lá cây đó chính là những cái điều trị chăm sóc giảm nhẹ mình thấy là được bắt đầu ngay từ thời điểm mà bệnh nhân được chẩn đoán, và nó đã đi song song với điều trị triệt để của bệnh, đặc biệt là trong cái thời điểm mà mình thấy là bệnh ở giai đoạn tiến xa
những cái điều trị nó không có mang lại lợi ích nữa, thì cái đồ thị còn lại màu xanh ở phía trên thì nó giảm bớt, và cái vai trò của chăm sóc nhẹ càng lúc nó càng nhiều hơn, đặc biệt ở giai đoạn cuối đời của bệnh nhân. And then near the end of life, maybe palliative care becomes, at the end of life, the only kind of care the patient is receiving. And part of palliative care is also to provide psychosocial support for bereaved family members if they need it. Và mình thấy được ở giai đoạn cuối đời của bệnh nhân thì hầu như cái chăm sóc giảm nhẹ để mà kiểm soát những cái đau khổ của bệnh nhân là cái chăm sóc duy nhất mà bệnh nhân có thể có. Và mình thấy tiếp tục là sau khi bệnh nhân mất rồi, ở cái mũi tên vàng mất thì mình thấy nó có một cái đuôi tam giác phía sau nữa, thì đó là cái chăm sóc đau buồn mất mát cho người nhà của bệnh nhân sau khi bệnh nhân mất. And again, our social worker is in charge of our bereavement program, and our social workers provide routine bereavement follow-up for family members, and they organize bereavement support group, and they provide referrals for more intensive counseling for patients with so-called complicated grief or prolonged grief disorder. Và mình và cái anh chị nhân viên công tác xã hội chính là những cái người quản lý cái dịch vụ chăm sóc đau buồn mất mát của người nhà sau khi mất người thân, và cung cấp những cái tham vấn và tổ chức những cái nhóm hỗ trợ trị liệu nhóm cho những cái người mất người thân, và sẽ theo dõi người bệnh trong người nhà của bệnh nhân, đặc biệt là những cái trường hợp mà bệnh nhân gặp những cái vấn đề là bị đau buồn phức tạp, những cái đau buồn nó kéo dài hơn thời gian và nó ngăn cản bệnh nhân quay trở lại cái cuộc sống của họ, thì sẽ chuyển gửi đến những cái chuyên gia về tâm thần để đánh giá thêm và có những cái can thiệp thuốc phù hợp cho những trường hợp mà có nguy cơ diễn tiến tới những cái rối loạn tâm lý khác. This slide just describes what palliative care consists of, and it's basically assessment, prevention, and treatment of any kind of suffering, whether it's physical, psychological, social, or spiritual, including with use of the serious illness conversation and identification of goals of care. Đây là một cái slide mô tả tất cả những cái gì nãy giờ thầy đã giới thiệu về những cái việc mà chăm sóc nhẹ làm cho bệnh nhân, thì sẽ bao gồm đánh giá và mình kiểm soát tất cả những cái đau khổ của bệnh nhân, cho dù những cái đau khổ đó là về mặt thể chất, tâm lý, xã hội hay tâm linh cho bệnh nhân, và bao gồm cả những cái việc mình có những cái cuộc thảo luận về bệnh nặng để mình xác định được cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân là gì. In one of the important psychosocial interventions for patients in the U.S., where most patients are told their diagnosis and prognosis, and most patients are informed and want to be informed about when they're dying and when they probably don't have much longer to live. One of the roles of social workers is to help patients who have a short prognosis to find meaningful ways to spend that time, to assist them to have conversations that need to be had, to maybe resolve family conflicts, to leave legacies for the family, to decide how to dispose of their possessions, and in these ways to have life closure and to prepare for death, and to help their families to prepare for their death. Thì một cái điểm nữa là những cái công việc rất là quan trọng của các anh chị nhân viên công tác xã hội về chăm sóc nhẹ, đó chính là trong trường hợp mà
bệnh nhân mong muốn biết được cái tiên lượng sống của bệnh nhân, và sau khi mình hỗ trợ, mình thông báo cho bệnh nhân biết là cái thời gian sống của bệnh nhân không còn nhiều và bệnh nhân có khả năng mất ở trong một vài thời gian ngắn tới vài tháng tới, thì lúc đó thì cái người nhân viên công tác xã hội sẽ cung cấp cái hỗ trợ tâm lý xã hội cho bệnh nhân, giúp cho bệnh nhân suy nghĩ để mà sử dụng cái thời gian còn lại của mình một cách hiệu quả nhất. Có thể là thảo luận với gia đình để hòa giải những cái mâu thuẫn ở trong gia đình, để lại những cái di sản của mình cho cái cuộc đời này, hoặc để lại những cái điều nhắn gửi cho những cái người thân khác, để từ đó thì họ có một cái cảm giác là để từ đó giúp cho cái người bệnh chuẩn bị cho cái thời gian còn lại của họ, để mà họ có một cái sự kết thúc, chuẩn bị cho cái kết thúc của họ, chuẩn bị cho cái chết của họ, để mà giúp cho gia đình trong cái giai đoạn khó khăn này, để mà tận dụng cái thời gian còn lại với bệnh nhân một cách hiệu quả nhất. Thì đó là những cái hỗ trợ mà của các anh chị ở trong nhóm công tác xã hội hỗ trợ cho bệnh nhân ở giai đoạn đó. One of the other crucial roles for social workers, for the social workers on our team, is to attend to the psychosocial needs of the team members. Palliative care is difficult work because we witness a lot of suffering and a lot of death, and so we recognize that that self-care is important, and the social workers are important to try to maximize the resilience of the team members, and to organize self-care activities for the team. Thì một trong những cái nhiệm vụ rất là quan trọng mà các anh chị công tác xã hội làm nữa, đó chính là mình chú trọng tới cái nhu cầu tâm lý xã hội của những cái thành viên khác ở trong cái nhóm làm việc. Bởi vì mình biết được là khi mình làm ở trong những cái lĩnh vực mà có nhiều cái mất mát, nhiều cái đau khổ như chăm sóc nhẹ cũng như những cái ngành nghề khác, thì làm cách nào để mình đảm bảo tất cả những cái thành viên ở trong nhóm của mình để mà mình có được một cái sự hỗ trợ về mặt tâm lý xã hội, thì cái người công tác xã hội sẽ có nhiệm vụ là cung cấp những cái hỗ trợ đó, có thể là những cái thực hành theo nhóm để mà các thành viên trong nhóm có thể chia sẻ và có thể tự chăm sóc lẫn nhau được, tự chăm sóc bản thân và tự chăm sóc lẫn nhau. But in the COVID epidemic, I think that many or most clinicians, doctors, nurses, even the non-clinical staff in hospitals are having a lot of stress. So there could be a role for social workers, I think, in supporting the resilience and self-care of all the staff of hospitals. Và một trong những cái việc đó là các anh chị công tác xã hội sẽ hỗ trợ cho những cái thành viên khác ở trong nhóm để mà mình tăng cường cái khả năng tự phục hồi của mình, cái resilience của mình, để mình tránh được những cái tổn thương cho cái công việc mình chăm sóc những cái người chịu đau khổ quá nhiều. Thì đặc biệt là ở trong cái đại dịch Covid này, mình thấy là những cái anh chị trực tiếp làm việc với bệnh nhân, là điều dưỡng, bác sĩ và tất cả những cái anh chị khác không phải là trực tiếp làm việc với bệnh nhân, thì tất cả các thành viên ở trong bệnh viện đều phải chịu rất là nhiều cái căng thẳng do cái cường độ công việc, do cái bệnh lý nó có nhiều cái người gây bệnh, nhiều người bị bệnh, cho nên là tất cả các thành viên đều bị stress hết. Thành ra là mình thấy là cũng có cái vai trò của cái người nhân viên xã hội ở trong bệnh viện để là mình chăm sóc sức khỏe tâm thần cho tất cả các thành viên khác ở trong bệnh viện. Palliative care should be provided at all levels of health systems, in hospitals, in community health centers, and in patients' homes. Most patients who need palliative care are in the home.
And so just before COVID, we were beginning to work with Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh to make palliative care accessible at the community level and in the home. And I hope that we can resume this project soon, and that this will, in the future, palliative care will be available at community level and in the home throughout Vietnam. Thì mình thấy đây là những cái cơ sở, những cái cấp bậc của cái hệ thống chăm sóc sức khỏe mà mình có thể cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân. Thì mình thấy cái địa điểm đầu tiên đó chính là nhà của bệnh nhân. Thì đây là một cái việc chăm sóc tại nhà là một cái thành tố rất là quan trọng của chăm sóc giảm nhẹ, bởi vì đa phần tất cả các bệnh nhân của mình đều được muốn là được chăm sóc, đặc biệt là ở giai đoạn cuối đời ở nhà hết. Do đó cái việc mà bệnh nhân có thể tiếp cận được chăm sóc nhẹ tại nhà trong cộng đồng của họ là rất là quan trọng. Thì trước khi cái dịch Covid diễn ra thì thầy đã có một cái dự án đang làm việc với lại Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh để mà cung cấp chăm sóc giảm nhẹ ở trong cộng đồng của bệnh nhân tại trạm y tế phường xã. Tuy nhiên thì sau đó là mình gặp một cái vấn đề là dịch Covid diễn ra, cho nên cái dự án này tạm bị hoãn lại. Thì hy vọng là sau khi mà cái dịch của mình ổn hơn, mình giải quyết được rồi thì cái dự án này sẽ tiếp tục, từ đó làm cái mô hình để mà mình có thể triển khai chăm sóc giảm nhẹ ở trong địa phương, ở trong cái cộng đồng của người bệnh khắp cả nước, để tất cả mọi người đều có thể được tiếp cận chăm sóc nhẹ tại nhà. Ideally, certainly in hospitals, the palliative care teams ideally should consist of not only trained doctors and nurses, but also social workers and psychologists. And ideally, it would be good to have also social worker at each of the Chăm y tế phường xã at the community level. Và mình thấy được là đây là những cái thành viên mà tham gia vào cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân. Thì mình thấy được là tùy theo những cái mức độ chăm sóc ở những cái cấp bậc khác nhau của hệ thống y tế mà mình thấy được là cái thành viên trong nhóm, cái số lượng thành viên nó thay đổi như thế nào. Thì mình thấy là nếu trong bệnh viện thì tốt nhất là mình có một cái nhóm gồm những cái bác sĩ điều dưỡng và nhân viên chăm sóc xã hội hoặc chuyên viên tâm lý để cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân ở những cái bệnh viện lớn. Còn ở trạm y tế phường xã thì mình sẽ có điều dưỡng và bác sĩ, y sĩ để mà cung cấp chăm sóc nhẹ cho bệnh nhân. One of the pioneers of home care, palliative home care in Vietnam, is the palliative care department at Bệnh viện Ung Biêu, Thành phố Hồ Chí Minh, which began doing home care shortly after the department was founded in 2011. But they can only provide home care for their patients and only within a 10-kilometer radius of the hospital in Binh Thanh district of Ho Chi Minh City. Thì đây là hình ảnh của một khoa chăm sóc giảm nhẹ ở bệnh viện Ung Bướu, Thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây là một cái nơi tiên phong cung cấp cái dịch vụ chăm sóc giảm nhẹ tại nhà cho bệnh nhân ngay từ thời điểm mà khoa được thành lập vào năm 2011. Và cái dịch vụ chăm sóc giảm nhẹ này là một nhiệm vụ đầu tiên và bây giờ vẫn còn tiếp tục, nhưng mà cũng gặp một số khó khăn là chỉ có hỗ trợ được cho bệnh nhân của bệnh viện Ung Bướu và trong cái bán kính 10 km xung quanh bệnh viện là ở quận Bình Thạnh của Thành phố Hồ Chí Minh thôi. There have been studies around the world to study how expensive it is to implement palliative care, and it's been shown that when palliative care is integrated into healthcare systems, it actually saves money. It reduces costs for healthcare systems by reducing unnecessary admissions to the hospital and reducing length of stay in overcrowded hospitals. Thì như vậy thì cái câu hỏi tiếp theo là cái việc mà mình đầu tư phát triển chăm sóc nhẹ nó có ý nghĩa, có lợi ích về mặt chi phí và lợi ích hay không. Thì có rất nhiều cái nghiên cứu trên thế giới cho thấy là khi mà mình đầu tư để mình phát triển cái dịch vụ chăm sóc nhẹ thì nó sẽ làm giảm bớt cái chi phí về hệ thống y tế, nó giảm bớt chi phí chăm sóc sức khỏe bằng cách là bây giờ mình có thể chăm sóc giảm nhẹ bệnh nhân được
ở nhà, ở địa phương, do đó sẽ giảm bớt những cái trường hợp mà bệnh nhân nhập viện không cần thiết vào trong bệnh viện, qua đó làm giảm bớt cái chi phí cho hệ thống y tế. Finally, I was asked some years ago whether I thought that palliative care is compatible with Vietnamese culture. And when I was asked about this, I didn't feel qualified to answer, and I wasn't prepared for the question. But when I thought about it, I recalled that I had visited a small pagoda in northern Vietnam, in Bắc Ninh province, Chùa Bút Tap. And there I discovered Phật Ba, Quan Âm, Nhân Mắt và Nhân Tây. And it occurred to me that this is the best symbol of palliative care. Phật Ba, Quan Âm, Nhân Mắt và Nhân Tây has 1,000 eyes to see all the suffering of the world, and 1,000 hands to relieve all the suffering of the world. To me, that is palliative care. Khi mà thầy tiến hành làm những cái dự án về chăm sóc nhẹ ở Việt Nam thì thầy cần có cái kinh phí, và khi mà thầy đi xin cái kinh phí của những cái quỹ cung cấp chi phí để mà phát triển chăm sóc nhẹ, thì những cái người mà cung cấp quỹ đó, người ta hỏi là như vậy thì thầy mang một cái thực hành mới đến Việt Nam, như vậy thầy có chắc là nó có phù hợp với văn hóa Việt Nam hay không? Thì khi mà thầy bị hỏi câu hỏi này thì thầy lúc đó thầy không có sự chuẩn bị, và thầy không có chưa có nghĩ được câu trả lời là gì. Nhưng mà thầy nhớ lại có một lần khi mà thầy đến ở Hà Nội thì thầy được đưa đến một thăm cái chùa Bút Tháp ở tỉnh Bắc Ninh, và thầy thấy được có cái hình ảnh là một cái hình ảnh tượng Phật Bà nhìn mắt nhìn tay. Thầy có chụp hình ở đây. Thì khi mà thầy nhớ lại cái hình ảnh đó thì thầy thấy đây đúng là cái biểu tượng của chăm sóc nhẹ ở Việt Nam, cũng giống như chăm sóc nhẹ vậy. Thì Phật Bà Quan Âm nhìn mắt nhìn tay, có 1.000 con mắt để mà thấy tất cả những cái đau khổ của bệnh nhân và gia đình, và có 1.000 cái tay để mà làm giảm cái đau khổ đó. Thì đây là một cái biểu tượng thể hiện được cái tinh thần chăm sóc nhẹ, và rõ ràng là cái biểu tượng Phật Bà Quan Âm nhìn mắt nhìn tay này đó là một cái biểu tượng rất là thân thuộc với văn hóa Việt Nam. Do đó thì thầy thấy là rõ ràng cái khái niệm, những cái việc mà chăm sóc nhẹ làm nó hoàn toàn phù hợp với lại văn hóa của Việt Nam. And I also remembered that it seemed that every hospital I visit in Vietnam has somewhere written on in a prominent place the words from Bác Hồ, from his 1956, I think it was 1956, letter to Vietnam's doctors. Lương y phải như tu mạo. And this also seemed to me like a call for palliative care, that we need to be gentle with our patients and protect them and assure their comfort. So even, I think, in those words of Bác Hồ, it seemed like there was a call for palliative care. So to me, I think Vietnam culture is probably more consistent with the ideals of palliative care, even than our selfish Western culture. Thì lúc đó thầy cũng nhớ lại là trong những cái lần mà thầy đi thăm những cái bệnh viện ở Việt Nam, thì thầy thấy là ở những cái vị trí rất là trang trọng thì mình có một cái khẩu hiệu là thầy nhớ là cái khẩu hiệu đó là của Bác Hồ nói trong những cái lá thư mà năm 1956 gửi cho các bác sĩ. Thì trong đó có cái câu ghi là lương y phải như từ mẫu, tức là cái người bác sĩ phải chú ý đến những cái đau khổ của bệnh nhân, phải bảo vệ bệnh nhân và xoa dịu những cái đau khổ đó như một người mẹ chăm sóc cái đứa con của mình vậy. Do đó mà thầy thấy được là từ cái tư tưởng của Bác Hồ tới những cái hình ảnh ở trong văn hóa, thì cho mình thấy được là cái việc chăm sóc nhẹ làm là giảm bớt đau khổ nó rất là phù hợp với lại cái văn hóa Việt Nam. Thậm chí thầy nói là phù hợp hơn cả cái văn hóa phương Tây,
cái khái niệm chăm sóc nhẹ ở trong văn hóa phương Tây là một cái văn hóa rất là vị kỷ, rất là vì cá nhân của mỗi người. So I'll stop there and happy to have some time for question and comment. Dạ, thì thầy xin phép được kết thúc cái bài trình bày ở đây, và sau đây mình mời các anh chị khi có câu hỏi gì thì mình sẽ trả lời. Vâng, xin cảm ơn bài giảng của thầy vừa rồi ạ. Vâng, như vậy thì chúng ta thấy rằng là với bài giảng vừa rồi thì thầy đã giúp cho chúng ta thấy được khái niệm về chăm sóc giảm nhẹ và chăm sóc cuối đời là gì, và những cách thức về thảo luận về tình trạng bệnh cho với các bệnh nhân nặng, và đặc biệt đó là vai trò của nhóm hỗ trợ, các thành viên trong nhóm hỗ trợ, các thành viên trong nhóm điều trị bệnh nhân, đặc biệt là với những bệnh nhân nặng. Và đồng thời thầy cũng cho chúng ta thấy được những cái nơi mà chúng ta có thể là cung cấp những cái dịch vụ về chăm sóc giảm nhẹ, và đặc biệt là những cái nghiên cứu về cho thấy cái lợi ích của việc chăm sóc giảm nhẹ, giúp cho đem lại những cái lợi ích cho bệnh nhân, cho gia đình bệnh nhân, cũng như là giảm tải cho cái hệ thống y tế như thế nào. Và đồng thời trong chia sẻ của thầy cũng có đề cập đến những vấn đề liên quan đến sự bất bình đẳng trong cái việc mà được hỗ trợ về nhận được những cái dịch vụ về chăm sóc giảm nhẹ, hay là những cái loại thuốc men mà bệnh nhân có thể được hỗ trợ. Vâng, và sau đây thì rất là một lần nữa ban tổ chức chúng tôi cũng như là các anh chị trong lớp học xin được gửi lời biết ơn, sự cảm kích đối với sự thấu hiểu của thầy đối với văn hóa Việt Nam, đối với con người Việt Nam, tình cảm của thầy đối với con người Việt Nam, để có những cái chia sẻ mà rất là gần gũi đối với lớp học của chúng ta ngày hôm nay. Và sau đây thì tôi xin phép được gửi đến thầy những câu hỏi. Vâng, hiện nay thì chúng ta có rất là nhiều những câu hỏi được gửi đến thầy rồi ạ. Tôi xin có một câu hỏi cho thầy. Xin thầy chia sẻ những điều mà chương trình chăm sóc giảm nhẹ đã làm và có thể làm cho bệnh nhân để giảm nhẹ sự đau khổ về mặt tâm linh cho họ. Vâng, xin mời bác sĩ Đại Dương dịch giúp ạ. You know, I think that every country that I work in, every different culture has different practices and beliefs about death, dying, and afterlife that have evolved over centuries and millennia. And many of these practices, I think, and beliefs can provide a lot of comfort for patients. And many of these practices and beliefs have been eroded or destroyed by the imposition of Western culture. So you mentioned metempsychosis, the transmigration of souls to join the ancestors or to be reborn as in another person or another animal. I think that you know, in my experience, it's very comforting for many people that they will be able to, when they die, that they will be able to join the ancestors, and that the relationship between the ancestors and the living, the dead and the living, is a strong one. And so I think there's nothing wrong with encouraging or supporting that belief if it's already there. That's just a part of good psychosocial care to find the sources of strength of each patient, and of comfort, and of solace, and to support that. Dạ, thì thầy mới nói là đối với những cái nền văn hóa khác nhau thì họ có những cái
tuệ giác, có những cái suy nghĩ về cái cuộc sống, về cái sự sống sau cái chết rất là đáng trân trọng. Tuy nhiên là do cái quá trình toàn cầu hóa thì hầu như là mình bị áp đặt bởi những cái tư tưởng phương Tây rất là nhiều, cho nên là cái việc mà mình xác nhận được cái bệnh nhân của mình có một cái suy nghĩ hay là có một cái về một cái cuộc sống tiếp theo, mà cái người này có thể vẫn, cái linh hồn của họ vẫn tồn tại với một cái hình thức khác và họ có sự kết nối với tổ tiên của họ, thì theo thầy thì nghĩ là đối với một số bệnh nhân thì nó có thể hỗ trợ rất là nhiều cho bệnh nhân về mặt tâm linh cho bệnh nhân. Và nếu như mà mình xác định được, thấy là cái người này có một cái thực hành hay có một cái suy nghĩ như vậy, thì đây là một trong những cái mà mình nên khuyến khích, và đó là một phần của những cái chăm sóc tâm lý xã hội để mà mình giúp cho bệnh nhân có thể chuẩn bị và đón nhận cái chết của bệnh nhân. Vâng ạ, em xin cảm ơn và xin cảm ơn câu trả lời của thầy ạ. Vâng, thưa thầy, chúng ta sẽ tiếp tục với một câu hỏi nữa ạ. Đó là cách thức tự phục hồi cho bác sĩ, chuyên viên công tác xã hội hay nhà tâm lý khi tiếp xúc rất nhiều với mất mát từ bệnh nhân. So they want you to share some of the method for self-care for clinicians and for a social worker and for a psychologist. If we encounter a lot of loss and suffering, how do we care for each other? Yeah, thank you. So we do a variety of things in both in the US and with our palliative care trainees in Vietnam. One is that we have weekly team meeting, and at those meetings, we allow time to name all of our patients who died in the past week, and allow time for the team members, whether it's doctor, nurse, social worker, who took care of that patient, to talk about the patient or the death and express any emotions that they have. It gives a chance to process the death and to get support if needed from the team. Thì một trong những cái thực hành mà thầy rất hay làm đối với cái nhóm chăm sóc nhẹ của thầy, và thầy cũng áp dụng làm cái phương pháp này với những cái học viên chuyên ngành chăm sóc nhẹ của thầy ở Đại học Dược Hồ Chí Minh, đó chính là mỗi tuần mình sẽ có một cái cuộc gặp gỡ với những cái người, những cái nhân viên chăm sóc bệnh nhân, bác sĩ điều dưỡng, chuyên viên tâm lý hoặc là công tác xã hội. Mình sẽ nói về những cái bệnh nhân mình đã mất trong tuần vừa qua, mình sẽ gọi tên những cái bệnh nhân đó, và ở bệnh nhân thì mọi thành viên có thể tự do, có thể nói về cái cảm xúc hoặc là những cái việc mà mình muốn nhắn gửi tới cái người đó, hoặc là những cái suy nghĩ của mình về những cái bệnh nhân đó, và tạo cơ hội cho tất cả mọi người có thể chia sẻ với nhau trong một cái nhóm an toàn. During our weekly and those sessions where we review the deaths, that's led by in our team in Boston, that's led by our social worker, one of our social workers. Và những cái buổi như vậy thì ở bên thầy thì sẽ do một cái anh chị công tác xã hội sẽ là cái người dẫn cái buổi đó, điều hành cái buổi đó hàng tuần. And also a few times every year, every few months, we have a memorial ceremony where we invite the family members of all patients who died, who we took care of in the previous few months, to come back and meet with us and share some food, and we have a ceremony where
the names of all the patients are read aloud, and there is some music. It's useful, I think, not only for family members, but also for our team as a way of grieving and letting go of some of the sadness about the deaths. Thì hoặc là mà định kỳ theo nhiều tháng á, thì mình sẽ có những cái buổi lễ tưởng niệm lớn hơn. Mình sẽ mời người nhà của những cái bệnh nhân đã mất trong những tháng đó quay trở lại, và mình có một cái buổi họp mặt giữa những thành viên chăm sóc bệnh nhân và người nhà. Thì cái buổi đó sẽ có hoa, có bánh, có những cái lời chúc, sẽ tạo cái cơ hội để mà mình nói chuyện về những cái người đã mất ở trong cái tháng vừa qua, và nó là một cái hình thức để hỗ trợ cho gia đình, hỗ trợ cho những cái nhân viên chăm sóc cho bệnh nhân, để mà mình có thể chuyển hóa được những cái mất mát của mình, những cái cảm xúc mạnh mà mình có trong cái lúc mà mình chăm sóc bệnh nhân. And we also organize dinners or parties where the team can get together and relax. And I know that, for example, the palliative care department at Bệnh viện Ung Biêu, Ho Chi Minh, has invited me to some of their parties. So I know that they also do that. And I think that's also very helpful, and also organized by the social workers. At least in Boston, it's organized by the social workers. Thì thầy cũng có cơ hội tham gia vào một số cái buổi lúc mà thầy ở Việt Nam, là ở trong ở khoa chăm sóc nhẹ bệnh ung bướu có tổ chức những cái buổi như vậy, và những cái buổi như vậy thì ở bên thầy sẽ được điều hành, tiến hành bởi cái nhóm những cái thành viên chăm sóc nhẹ ở trong nhóm quên những cái thành viên công tác xã hội trong nhóm chăm sóc nhẹ. During our weekly meetings, we also ask each of the team members if they have a case, if any of their cases are particularly difficult, either medically or psychosocially difficult. And if there's a case that is psychosocially difficult, then a social worker will get involved, and one of our social workers will go with the clinician to see the patient and follow the patient along with the clinician, who's either a doctor or a nurse practitioner. And I think this provides not only better care for the patient, but also support for the clinician. Và một trong những cái việc nữa là tức là khi mà mình gặp bệnh nhân đó, thì mỗi một cái ngày mình sẽ có một cái buổi họp nhóm để thảo luận về những cái ca bệnh. Thì nếu như mà mình có một cái trường hợp nào đó, mình có những cái bệnh nhân mà mình gặp khó khăn trong cái việc quản lý triệu chứng, hoặc là quản lý những cái vấn đề tâm lý xã hội của bệnh nhân, thì lúc đó mình sẽ trao đổi trong cái cuộc họp đó. Và khi mà nhận thấy là bệnh nhân có những cái nhu cầu đặc biệt về tâm lý xã hội, thì cái người chuyên gia về chuyên viên công tác xã hội đó sẽ đi xem bệnh chung với bác sĩ về điều dưỡng để xem là có thể hỗ trợ được gì cho bệnh nhân, và lúc đó cũng hỗ trợ luôn cho cái người bác sĩ điều dưỡng đó khi mà họ gặp những cái khó khăn như vậy trên cái việc thực hành. So we have, I guess we have 3 social workers on our team, and 1 social work intern who is Ko Kun. And there's a medical social worker assigned to each ward in the hospital. So we have, I don't know how many, probably 50, at least 50 social workers on staff at our hospital. And on our palliative care team, social workers are a vital part of the activities of our team. They play a crucial role in our work. Và thầy
đối với cái nhóm chăm sóc nhẹ của thầy thì thầy có 3 cái anh chị làm công tác xã hội chuyên làm riêng ở trong nhóm chăm sóc giảm nhẹ, và có một cô thực tập sinh, đó chính là cô Trương Nguyễn Xuân Quỳnh, cũng tham gia vào cái khóa tập huấn này, là 4 cái người chính làm ở trong cái nhóm chăm sóc nhẹ của thầy. Riêng mỗi một cái khoa thì cũng có một người nhân viên công tác xã hội của riêng cái khoa đó. Như vậy là tính, thầy không nhớ rõ cái số lượng, nhưng mà tính sơ sơ ở bệnh viện của thầy có khoảng ít nhất là 50 người chuyên gia về công tác xã hội lâm sàng ở trong bệnh viện để lo cho toàn bộ bệnh viện. Họ có những cái công tác rất là quan trọng ở trong cái công việc chăm sóc bệnh nhân ở bệnh viện của thầy, đặc biệt là ở cái khoa chăm sóc nhẹ. Xin được cảm ơn những chia sẻ, câu trả lời rất là cụ thể của thầy Eric và bác sĩ Lê Đại Dương. Vâng, như vậy thì qua những chia sẻ vừa rồi thì chúng ta cũng thấy rằng là việc thầy đề cập đến việc họp nhóm hỗ trợ để mà có thể nâng đỡ tinh thần giữa các thành viên trong nhóm điều trị với nhau là cực kỳ quan trọng. Và thông qua đó thì các nhân viên hoặc là các thành viên trong nhóm điều trị cảm giác luôn được kết nối và không cảm thấy đơn độc trong cái quá trình mà mình làm việc, và điều đó phần nào đã giúp cho họ giảm bớt được những cái căng thẳng, những cái lo lắng, những cái mệt mỏi trong quá trình làm việc, hỗ trợ cho bệnh nhân nặng trong bệnh viện. Và đặc biệt là thầy cũng chia sẻ về những hoạt động mà nhân viên y tế có thể chia sẻ cùng với bệnh nhân trước những cái mất mát của gia đình của họ. Vâng, thưa các anh chị, bởi vì giờ này cũng đã là rất là muộn, rất là trễ ở Hoa Kỳ rồi, cho nên là có lẽ chúng ta sẽ xin phép là để thầy Eric được nghỉ sớm hơn, và có rất nhiều những cái câu hỏi ở đây ấy, thì thầy giáo bác sĩ Lê Đại Dương sẽ có thể tiếp tục hỗ trợ để trả lời với các anh chị, bởi vì bác sĩ Lê Đại Dương cũng là một cộng sự thân thiết của thầy Eric và đã có quá trình học tập cũng như là thực hành lâu dài ở Việt Nam. Vâng, sau đây tôi xin được thay mặt ban tổ chức cũng như các anh chị em trong lớp học xin được gửi đến thầy Phó giáo sư tiến sĩ Eric Krakauer lời biết ơn chân thành nhất về bài giảng vô cùng sâu sắc ngày hôm nay. So they would like to express their appreciation for your presentation, your wonderful presentation, and your profound knowledge on the cultural and medical aspect of Vietnam. Thank you so much. See you soon. Thank you for sharing. Good night. Và xin phép Cảm ơn các anh chị và hẹn gặp lại. Thưa thầy, là rất là mong là chúng em sẽ được gặp thầy ở Việt Nam, và sẽ chắc chắn là các anh chị và bản thân em cũng như là các thành viên ở khoa công tác xã hội, khi nào mà thầy sang Việt Nam thì chúng em sẽ gửi tặng thầy xoài ạ. And they promise that when you visit Vietnam, they will send you a lot of xoài. Vâng, chúng em rất là mong sớm được gặp thầy ở Việt Nam ạ. Vâng, bây giờ em xin phép được mời thầy chụp một kiểu ảnh cùng với toàn thể các anh chị em trong lớp ạ. Can you stay a bit for group photos? Vâng, xin mời các anh chị em lớp mình, chúng ta sẽ để biểu tượng trái tim được không ạ? Ok, được rồi ạ. Dạ. Yes, thank you Eric, and good night. See you soon. Yes, thank you very much. My pleasure. Bye. Take care. Be safe. Yeah, thank you. Vâng, thưa các anh chị ạ. Và sau đây thì xin mời thầy Lê Đại Dương ạ. Mời thầy sẽ có thể giải đáp một số câu hỏi mà các anh chị có chia sẻ ở đây ạ. Dạ, mời chị Hương. Vâng. Vâng, trong bối cảnh sau đây là câu hỏi ạ. Trong bối cảnh Covid diễn biến nhanh và quá tải thì có cách nào giúp cho nhân viên công tác xã hội có quy trình hay là kinh nghiệm nào để mà có thể kết nối với bệnh nhân và giải thích cho gia đình họ nhanh hơn để đáp ứng nhu cầu không? Vì bây giờ nhiều bệnh nhân qua đời và người nhà chỉ được biết rất là muộn sau đó. Vâng, xin mời thầy.
Dạ thì thứ nhất là bởi vì cảm ơn câu hỏi của anh chị. Thứ nhất là bởi vì mình không phải là nhân viên công tác xã hội, thành ra mình không có Vâng, chia sẻ được là cái quy trình như thế nào, nhưng mà mình vâng. trên cái cơ sở là mình có thấy một số cái khuyến cáo của những cái vấn đề về trao đổi với người nhà và kinh nghiệm thực tế của mình làm ở bệnh viện á, thì mình có thể thấy được là cái chuyện mà trao đổi với cái bệnh nhân, trao đổi với người nhà bệnh nhân về tình trạng bệnh là một cái điểm rất là quan trọng. Thì nó sẽ giúp cho cái người nhà có cơ hội để mà tham gia vào quá trình điều trị, cập nhật tin tức, và cái điều quan trọng nhất là đặc biệt trong trường hợp mà bệnh nhân có nguy cơ diễn tiến nặng thì cái việc trao đổi thường xuyên nó sẽ giúp cho gia đình có cái bức tranh nó rõ ràng hơn về tình trạng bệnh của người nhà. Và nếu như trong trường hợp mà người nhà bệnh nhân diễn tiến xấu hơn á, thì họ sẽ có một cái họ sẽ có nhiều lần nhận cái tin xấu đó, thì họ sẽ có một cái trạng thái gọi là đau buồn được biết trước, anticipatory grief. Thì nếu như mà không có ai liên lạc gì hết, tự nhiên đùng một ngày đó cuộc gọi nói là người nhà của anh chị đã mất rồi vì Covid, thì đó là một cái cú sốc rất là lớn, tại vì họ nghe thấy một cái tin rất là xấu xảy ra, thì đó là một cái chết đột ngột của một người nhà. Thì như vậy thì nó sẽ là một cái yếu tố nguy cơ để dẫn đến những cái đau buồn phức tạp đối với người nhà. Do đó nếu như mà mình có một cái quá trình mình thảo luận qua nhiều ngày, nhiều cái thời điểm ở trong ngày, hoặc là nhiều ngày mà người ta biết là tình trạng bệnh nó diễn tiến xấu hơn như vậy, và họ đặc biệt là nếu như trước khi bệnh nhân mất mình có một cái cơ hội mình gọi điện thoại qua video call chẳng hạn, để cho cái người nhà người ta có cơ hội mà thấy cái người bệnh lần cuối, họ nói những cái điều họ cần nói, ví dụ như họ nói lời yêu thương, họ nói lời xin lỗi, hoặc nói lời tha thứ gì đó, thì cái đó sẽ giúp đỡ cho cái người nhà rất là nhiều trong cái chuyện mà họ cảm thấy an ủi hơn, và họ có thể có một cái gọi là closure, là một cái kết thúc với cái mối quan hệ với cái người bệnh. Nó sẽ giúp ích cho rất nhiều trong cái quá trình mà chăm sóc đau buồn mất mát sau này. Thì khi mà mình làm ở trong cái khoa điều trị Covid ở bệnh viện Đại Dược á, thì lúc trước đó là mình cũng thường xuyên có cái cuộc gọi điện thoại với người nhà để trao đổi thông tin với gia đình. Nhưng mà từ sau khi mình áp dụng cái việc là ở mỗi cái khoa như vậy thì mình có một cái máy tính bảng và kết nối một cái sim 3G để gọi Zalo, thì mình thấy là hiệu quả rất là lớn để gọi cho người nhà, báo tin cho người nhà thấy được bệnh nhân mỗi ngày, và đặc biệt những trường hợp nặng thì mình cho người ta thấy được bệnh nhân trước khi bệnh nhân mất. Thì mình thấy được cái hiệu quả rất là lớn với một can thiệp rất là, mình nghĩ cũng khá là đơn giản và rẻ tiền, một cái sim, có thể mình tìm một cái điện thoại cũ cũng được, gọi điện thoại. Và mình thấy được là ở bên trung tâm hồi sức Đại Việt và bệnh viện Đại Việt Thành phố Hồ Chí Minh đó, trung tâm hồi sức UCICC á, thì mới là một cái bệnh viện tầng 4 ở trong đây. Thì mình có bạn Trần Thị Long Phụng là một cái chuyên viên về công tác xã hội đặc phái ở trong đó, là bạn hỗ trợ, bạn gọi điện thoại, bạn thông báo cho người nhà. Thì mình thấy là nó giúp ích rất là nhiều trong cái nhóm điều trị, bởi vì các bạn điều dưỡng và các anh chị bác sĩ thì có thể là rất là bận với công tác chăm sóc trực tiếp bệnh nhân, cho nên là bởi vì rất nhiều bệnh nhân, cho nên có thể là không có cái đủ thời gian để mà mình hỗ trợ tạo cái mối kết nối qua điện thoại với lại bệnh nhân và gia đình. Thì lúc đó mình thấy rõ ràng cái vai trò của người công tác xã hội rất là lớn trong cái việc là mình sẽ gọi điện thoại để mà trao đổi. Thì những cái mà các anh chị nghe chia sẻ bữa giờ bởi các cô ở bên nước ngoài thì thực tế ở Việt Nam mình vẫn có thể làm được. Và rõ ràng là bạn Long Phụng là một chuyên viên công tác xã hội thì bạn vẫn có thể làm được cho bệnh nhân của mình. Cho nên mình hy vọng là tất cả các cơ sở điều trị khác, nếu như mình may mắn mình có được một cái nhân lực công tác xã hội ở trong bệnh viện có thể hỗ trợ mình, thì mình nên trân trọng và mình mời bạn đó tham gia vào cái nhóm chăm sóc mình. Còn trong trường hợp mà mình thiếu may mắn hơn, mình không có những cái nhân lực công tác xã hội như vậy, thì bắt buộc là các bạn điều dưỡng phải chia 5 xẻ 7 nhiều hơn để mà hỗ trợ gia đình. Bác sĩ cũng phải thường xuyên gọi điện thoại để mà thông báo tình trạng, thông tin với gia đình. Đó là cái chia sẻ của mình. Rất là cảm ơn những cái kinh nghiệm những cái chia sẻ về kinh nghiệm làm việc của bác sĩ Lê Đại Dương trong cái việc hỗ trợ cho người thân
của bệnh nhân cũng như là gia đình bệnh nhân. Vâng, ở đây thì có các câu hỏi nữa mà xin phép được hỏi một câu hỏi kép để bác sĩ Lê Đại Dương có thể là lựa chọn trả lời cho phù hợp ạ. Thứ nhất đó là việc thực hiện chăm sóc giảm nhẹ có buộc theo một quy trình như thế nào không ạ? Và những việc cần làm trong chăm sóc giảm nhẹ cho bệnh nhân ung thư đã di căn. Vâng, xin cảm ơn. Dạ thì cảm ơn câu hỏi của anh chị. Thì cái câu hỏi này là một câu hỏi theo mình nghĩ là rất là cơ bản và nó cũng rất là lớn. Nó là toàn bộ chương trình học 2 năm của những cái bác sĩ chuyên ngành chăm sóc giảm nhẹ ở Đại học Dược Hồ Chí Minh. Tức là trong 2 năm đó thì mình chỉ có hướng dẫn các anh chị đó làm cách nào có thể cung cấp chăm sóc giảm nhẹ cho một bệnh nhân, ví dụ đặc biệt là bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối chẳng hạn. Thành ra là để mà trả lời hết tất cả những cái việc mình làm trên một cái cơ hội như vậy thì hơi khó. Thì rõ ràng là mình sẽ có những cái bước để tiến hành. Đầu tiên mình tiến hành đánh giá chăm sóc giảm nhẹ giống như thầy trình bày lúc nãy, để coi bệnh nhân có những cái vấn đề về thể chất, tâm lý, xã hội, tâm linh nào hay không để mà mình có thể hỗ trợ. Và sau khi mình đánh giá được rồi thì từng cái thành viên trong nhóm chăm sóc thì có thể hỗ trợ bệnh nhân được. Ví dụ mình thấy là bệnh nhân có những cái vấn đề về thể chất như là bệnh nhân bị đau chưa kiểm soát được thì mình sẽ sử dụng những cái phương tiện phù hợp để kiểm soát đau cho bệnh nhân. Một trong những cái mà hỗ trợ giảm đau tốt nhất rẻ tiền đó chính là morphine. Và morphine ở Việt Nam thì mình có thể tiếp cận được bởi những cái cơ sở y tế mà cung cấp được toan. Những cái cơ sở y tế mà điều trị ung thư đều có cái nguồn cơ số thuốc morphine uống lẫn chích ở trong bệnh viện. Và cái giá của những cái can thiệp này rất là rẻ. Một ống morphine thì giá 4.000, một viên morphine giá 6.000 thì có thể đủ để điều trị cho bệnh nhân trong một ngày. Thì mình thấy là nếu như mình mua được ở những cơ sở y tế mà có toan thì cái chi phí điều trị nó không có quá nhiều và nó mang lại lợi ích rất là nhiều. Ngoài ra thì khi mà bệnh nhân có những vấn đề về tâm lý xã hội thì mình sẽ nhờ những cái anh chị trong xã hội hỗ trợ bệnh nhân. Tâm linh thì tùy từng bệnh viện thì mình có thể hỗ trợ. Ví dụ như ở bệnh viện Đại Dương thì có cái phòng xã hội mình đã hỗ trợ với các cha để mà hỗ trợ rước thánh lễ cho bệnh nhân khi bệnh nhân có nhu cầu, hoặc là những cái xưng tội trước khi bệnh nhân mất chẳng hạn. Và những cái hỗ trợ đặt cho bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối theo mình nghĩ cái mà quan trọng nhất mà tất cả mọi người nên làm và có thể làm được đó chính là áp dụng cái bài thầy hướng dẫn ngày hôm nay, đó chính là có cái cuộc thảo luận về bệnh nặng để từ đó mình xác định được cái mục tiêu chăm sóc của bệnh nhân là gì. Thì từ đó mình có được cái mục tiêu chăm sóc thì nó sẽ là kim chỉ nam cho tất cả những cái can thiệp y tế tiếp sau. Thì mình nghĩ là những cái việc mà điều trị về thể chất hay là tâm lý xã hội thì cần nhiều cái chuyên môn khác nhau. Nhưng mà cái việc mình có một cái cuộc thảo luận về bệnh nặng để mình biết được gia đình mong muốn gì, bệnh nhân mong muốn gì, bệnh nhân sợ hãi lo âu gì trong cuộc sống, thì đó là cái việc mà tất cả các nhân viên y tế đều có thể hỗ trợ cho bệnh nhân được. Tất cả các thành viên nhóm chăm sóc đều có thể làm cho bệnh nhân được. Đó là một trong những cái can thiệp cơ bản là mình có cuộc trò chuyện, biết được bệnh nhân đó trân trọng cái gì trong cuộc sống. Bởi vì một trong những cái mà vấn đề mình hay gặp là khi mình hỏi những cái câu hỏi như vậy thì thường là bệnh nhân và gia đình không có biết trả lời như thế nào hết. Tại vì đối với mình chẳng hạn, mình cũng chưa bao giờ nghĩ cái giá trị nào giá trị trân trọng của mình trong cuộc sống. Nếu như mình không có cái cơ hội mình ngồi mình suy ngẫm thì mình sẽ không biết được cái gì là quan trọng của mình. Do đó thì đó là một cái khuyến khích người bệnh suy nghĩ trong cái gì là quan trọng nhất trong cuộc đời của họ, để họ có thể khi mà bị hỏi thì họ đã được có sự suy nghĩ trước đó rồi. Dạ vâng. Vâng, xin cảm ơn lời chia sẻ của bác sĩ Lê Đại Dương ạ. Vâng, có lẽ là bởi vì là hôm nay thì bác sĩ đã phải làm việc từ 7:30 đến giờ rồi. Chúng ta làm việc rất là liên tục và xin phép là dành câu hỏi cuối cùng ạ. Câu hỏi cuối cùng của các anh chị ở trong lớp. Và các câu hỏi còn lại thì tôi xin phép là sẽ gửi lại cho bác sĩ Lê Đại Dương sau ạ. Vâng, thưa bác sĩ Lê Đại Dương, thưa các anh chị. Vừa rồi thì chúng tôi cũng nhận được rất là nhiều những lời cảm ơn được gửi đến đến thầy Eric và bác sĩ Lê Đại Dương. Vâng, một lần nữa thay mặt ban tổ chức và các anh chị của lớp học xin được gửi đến bác sĩ Lê Đại Dương một lời biết ơn sâu sắc, cũng như chúc bác sĩ luôn được mạnh khỏe, bình an và chúng ta sẽ cùng nhau vững vàng bước qua đại dịch này.
Xin cảm ơn bác sĩ Lê Đại Dương. Xin cảm ơn sự tham gia nhiệt tình của các anh các chị trong lớp học của chúng ta. Và sau đây thì chúng tôi xin được thông báo là buổi sáng ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục với chuyên đề tiếp theo từ lúc 7 giờ 30 ạ. Từ lúc 7 giờ 30. Nên nhờ các anh chị chúng ta lưu ý giúp lịch của chúng ta vào sáng ngày mai là 7 giờ 30. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ Lê Đại Dương. Cảm ơn các anh các chị. Xin chào và hẹn gặp lại vào sáng ngày mai. Xin cảm ơn cô Hương và trường Đại học Sư phạm Hà Nội đã cho mình và thầy có cái cơ hội để được chia sẻ cho tất cả các anh chị ngày hôm nay. Và cảm ơn các anh chị đã theo dõi một buổi sáng chủ nhật từ sáng cho đến bây giờ. Chúc tất cả mọi người có nhiều sức khỏe và nhiều bình an để chúng ta có thể vượt qua cái sang chấn này. Xin cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Chúc mọi người nhiều sức khỏe. Xin cảm ơn bác sĩ Dương ạ.